Hello, xin chào cả nhà. Hôm nay thì chúng ta sẽ đi vào một cái bài liên quan đến bút. Và tất nhiên là cái bút thì chúng ta sẽ có rất nhiều bài. Và tất nhiên là các bạn sau khi học xong thì hãy vào trong cái nhóm trên Facebook là hệ thống đấy để chúng ta sẽ đi theo từng phần. Và tất nhiên sau mỗi một bài mà các bạn muốn tạo ra một cái hồ sơ xin việc và chắc chắn tốt thì các bạn sẽ phải nhớ tìm tư liệu cho tôi nha. Ok, hôm nay chúng ta sẽ đi vào chủ đề đó là sữa tắm và liên quan đến cái bút của chúng ta thì nó có bút nước nha. Thì các bạn nhìn vào đây cho tôi, đó là chúng ta sẽ tạo ra một cái là open. Ok, và sau khi tôi chọn open xong thì nó sẽ có một cái đường link, và cái đường link này thì tôi đã bật rồi nên là tôi sẽ chọn vào đây. Thực ra tư liệu nhiều nên là hôm nay mỗi một lần thì chúng ta sẽ chọn một chủ đề. Ok, các bạn sẽ nhìn vào đây, lúc này thì chúng ta sẽ có một cái đường dẫn. Các bạn nhìn thấy cái đường dẫn tôi chưa nhỉ? Alo. Dạ thấy. Lúc này thì các bạn sẽ có những cái giá trị như sau, là bạn sẽ có đối tượng số 1, chúng ta sẽ có đối tượng số 2 và chúng ta có đối tượng số 3. Có nghĩa là để làm ra một cái bản thiết kế thì các bạn sẽ phải nhớ là chúng ta sẽ phải có những cái tư liệu nó tương tự như thế này. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo. Dạ thấy. Rồi, bông hoa rất là đẹp. Sau đó tìm một cái cô gái như này. Đó, và chúng ta sẽ làm thế nào để tạo ra một tính chất của cái việc mà sữa tắm của chúng ta đó. Thì ở đây thì người ta có một cái kiểu như sau, bạn có thể thiết kế poster. Ok, để muốn làm được điều đó thì tôi sẽ chọn cho nó một cái khổ giấy như sau, tôi kiểm tra bằng Alcani. Và Alcani thì chúng ta sẽ có 1200 nhân 1200 thì tôi sẽ chọn cho nó 1200, chiều ngang và chiều cao thì tôi sẽ để là khoảng 1800. Ok, chúng ta sẽ chọn vào file rồi chúng ta sẽ chọn vào tạo ra một phổ giấy mới. Đấy, các bạn nhớ nha, tôi là khi tạo ra chúng ta phải chọn rất là kỹ 1200 này, sau đó thì chúng ta sẽ chọn là 1800 này, và độ phân giải thì mình để là 150. Tất cả những giá trị này các bạn lưu ý là sau này chúng ta sẽ hoàn thiện trở thành portfolio, nên làm phải kỹ, không kỹ thì không được đâu nhá. Rồi, bước số 1 đã tạo ra một khổ giấy xong rồi thì cái hình ảnh của các bạn ở đây là có những cái, và chúng ta ấn vào Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy. Ví dụ trong trường hợp này mà khi mà bạn muốn mà nới rộng những cái khoảng cách ra thì các bạn chỉ cần ấn C giúp tôi này. Trong cái phần C này thì nó sẽ có một cái công cụ crop cho các bạn nha. Đấy, crop đấy. Và nó sẽ có phần là content away, là khi bạn tích vào đây một cái, bạn chỉ cần mở rộng cái diện tích này lên phía trên và chúng ta sẽ mở rộng diện tích này xuống phía dưới chẳng hạn như này, để nó sẽ rộng cái khung hình của chúng ta. Và chúng ta ấn vào chữ V. Sau khi mà chọn vào chữ V xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là tự nhiên nó nới rộng ra và chúng ta thêm được cái phần đó. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy. Ok. Và lúc này các bạn sẽ ấn vào Ctrl A giúp tôi, Ctrl A giúp tôi, Ctrl C giúp tôi, và tiếp theo nữa là gì? Chúng ta tắt bỏ cái này đi và đưa sang bên file thiết kế của chúng ta là chính là cái này, Ctrl V. Và các bạn yên tâm một điều rằng nó đang hiển thị như này này. Đó. Các bạn nhìn lên chưa? Alo. Dạ thấy. Rồi. Sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này thì các bạn nhớ cho tôi thêm một cái giá trị nữa, là ví dụ cái chỗ này tôi không muốn tạo ra một cái background thì bạn chỉ cần dọn vào công cụ phím M. Vẽ qua cái vùng chọn từ bên này xuống bên này và chúng ta chọn vào Shift F5. Các bạn nhớ nhá, chúng ta chọn vào Shift F5. Sau khi chọn vào Shift F5 thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng là Content Away. Và sau đó chúng ta ấn OK như này thì tự khắc nó sẽ có được cái tiêu chí của chúng ta thôi. Được chưa? Ok, các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ hiểu rồi. Rồi. Sau khi đã làm xong thì bạn sẽ có hai sự lựa chọn. Cái đối tượng này của chúng ta tách ra bằng cái nào thì các bạn sẽ có những cái thủ pháp như sau, là các bạn có thể chọn vào cái công cụ này và chúng ta chọn vào lasso để chúng ta khoanh qua nó. Rồi, khoanh qua rồi thì nó sẽ chọn được cái này, và chúng ta giữ shift thêm lần nữa thì chúng ta khoanh qua cái thứ hai. Cả lớp mình nhìn cái phần này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy rồi. Ok. Đấy. Nó bám rất là sát, và sau khi chọn sát xong thì tôi khuyên các bạn hãy chọn cho tôi cái phương thức là chọn vào mặt nạ. Thì lúc này nó sẽ sinh ra một cái background, nó sẽ biến mất hoàn toàn tất cả những giá trị đấy cho các bạn. Và lúc này thì chúng ta sẽ có một cái vị trí là một đối tượng của chúng ta dùng V, và chúng ta sẽ đưa sang cái bản thiết kế chúng ta lần thứ hai, đó là sản phẩm của chúng ta sẽ đặt đây. Và tất nhiên là cái sản phẩm của chúng ta mà đưa sang mà chúng ta muốn rằng là nó sẽ ưu việt hơn thì chúng ta phải kiểm tra lại nhé. Đường biên này ở dưới đây nó hơi có tí màu đen này, và cái đường biên này nó đang hơi bị nẹm ở trong một tí này.
Tất nhiên nếu mà cắt bằng pen thì ngon, còn nếu không cắt bằng pen thì chắc chắn là các bạn sẽ bị như này. Thì lúc này tôi khuyên các bạn hãy chọn cho tôi đây là một thủ pháp khi làm những giá trị online thì cái ảnh chúng ta không cần quá to, nhưng các bạn có thể tạo ra mặt nạ cho nó, tích vào mặt nạ, và lúc này chúng ta sẽ chọn vào phần effect filter, chúng ta chọn vào other và chúng ta chọn vào minimum. Các bạn có nhìn thấy cái này không nhỉ? Dạ thấy rồi. Rồi sau khi chọn minimum xong thì các bạn có nhìn thấy cái nội dung của chúng ta nó sẽ được lấn vào trong một tí không ạ? Các bạn có nhìn thấy hết những cái viền đen chưa? Tăng thêm một tí nữa để cho nó hết nhá. Số 1 này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Số 3, số 4 và tôi sẽ tăng lên một số nữa là số 7, số 8 thì tự khắc nó sẽ mất tất cả những cái viền đấy cho các bạn. Ấn OK. Đây. Hình của chúng ta đã cắt xong. Rồi, các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Dạ hiểu. Rồi. Dạ hiểu. Sau khi đã xong thì lúc này chúng ta sẽ chuột phải vào biểu tượng, chọn vào Convert Smart Object. Có nghĩa là khi convert như này thì cái đối tượng của chúng ta phóng to thu nhỏ nó không bị sao hết nha. Trước khi phóng to thu nhỏ, bởi vì cái này cứ thu nhỏ lại rồi phóng to ra nó hay bị vỡ hình, nên tóm lại chưa tự tin lắm thì ấn vào đây. Và Convert Smart Object rồi thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T để chúng ta có thể làm sao thu nhỏ cái giá trị của cái sản phẩm của các bạn sẽ đặt vào đây. OK, và sau khi đã có được cái vị trí này rồi thì chúng ta tưởng tượng là đối tượng này chúng ta sẽ đẩy lên phía trên một tí nữa, nó sẽ nằm ở khu vực này. OK, back sang bên này, ví dụ như này. Ở trong phần này khi mà làm xong nha thì các bạn có thể quét qua bên tay trái của tôi và tiếp tục chọn vào biểu tượng và dùng Shift F5 để nó đắp hình con tần quay. Chúng ta chọn vào đây nó sẽ đắp hình sang bên tay phải và chúng ta sẽ quét qua phần phía dưới, chúng ta chọn là Shift F5 lần thứ 3 và chúng ta chọn như này. Được chưa? Đấy, các bạn có thể thêm mình rất là dễ dàng, được chưa? Rồi, cái ảnh của khu vực của chúng ta được rồi. Sau đó thì các bạn nhớ cho tôi là cái nào làm xong rồi thì tắt đi. Bởi vì chúng ta bật nhiều file mà máy yếu thì nó hay có thể là bị treo, đấy là nguyên tắc rồi. Tiếp theo nữa thì ở đây nó cũng có một cái nữa cho các bạn là để muốn cắt được cái đối tượng mà nó tông màu nó khá sáng như này mà bạn dùng cái công cụ này bạn thử khoanh qua. Có những trường hợp mà sắc độ nó tốt, nó có thể khoanh qua và nó bắt được điểm như đối tượng như này, ấn OK thì các bạn sẽ nhìn thấy chưa? Các bạn có thấy nó bắt được bên trong ạ. Thì lúc này chúng ta giữ Shift thì chúng ta có thể khoanh qua thêm cái phần này. Giữ Shift nhá, lại thêm với nhá. Đó, các bạn có nhìn thấy cái phần nó bắt như này chưa nhỉ? Dạ thấy. Alo. Vậy trong trường hợp mà nếu mà nó khó quá thì chúng ta có thể thử phương án thứ hai là chúng ta ấn vào Ctrl G và đối tượng này thì tôi sẽ chọn cho nó một cái phương án là tôi chọn vào Effect, chọn vào Filter, chúng ta chọn vào Other. Chọn vào biểu tượng là Style và chúng ta chọn về nó có một cái Fill. Fill là biến đối tượng trở thành viền. Đấy, các bạn có nhìn thấy cái thành viền tôi chưa nhỉ? Alo. Dạ thấy. Và lúc này các bạn ấn vào Ctrl L là level, chúng ta chỉnh cho nó đậm thêm một tí nữa và đậm thêm một tí nữa như thế này để nó lấy được những cái đường viền cho các bạn. Đó. Và các bạn có thể dùng cái phương pháp là dùng cái công cụ đó là Ctrl Shift U để trở về đen trắng. Và lúc này tôi thực hiện một thao tác như sau. Đó là vẫn là thao tác đấy nhưng mà lúc này các bạn sẽ thấy rằng tôi quét qua thử xem có tác dụng hơn không nhé. Đó, tôi sẽ lấy phần này, tôi sẽ lấy phần này, tôi sẽ lấy phần này, tôi sẽ lấy phần này. Tại vì nó là bông hoa mà, được chưa? Và sau khi chọn xong mà nó lại không lấy được cái biểu tượng của các bạn thì các bạn sẽ tiếp tục chọn cho tôi một cái vị trí như sau là chọn vào filter và chúng ta chọn vào biểu tượng như sau. Đó là chọn vào biểu tượng là object, chúng ta chọn vào đây. Thực ra là chọn đối tượng nó có nhiều phương pháp nhưng mà không phải là phương pháp nào cũng tối ưu đâu. Có những phương pháp là khiến cho các bạn sẽ phải làm sao? Phải trừ vùng đi. Và lúc này tôi tích vào đây lasso thì tôi giữ phím An là trừ vùng. Tôi sẽ loại trừ toàn bộ tất cả ông này. Đó, tôi sẽ loại trừ từ đây đến đây. Đó, thì các bạn có thấy không? Nó sẽ chọn được cái vị trí này và sau khi tôi chọn xong thì tôi tắt mắt này đi. Thì tôi thấy rằng là ở đây tôi đã lấy được cũng khá là tương đối rồi. Các bạn nhìn cái này chưa? Alo. Dạ thấy. Và sau khi tôi chọn được xong cái này xong thì tôi lại phóng to và tất nhiên đôi lúc cũng phải dùng thủ công. Còn nếu mà bạn muốn chọn chính xác thì nó lại có một cái ưu việt cho các bạn. Đó là chúng ta chọn từng đối tượng và cắt dao thì nó đẹp hơn. Vậy thì đấy là tùy thuộc tính chất, bạn thích cái nào nó hợp lý với các bạn thì bạn sử dụng nhá. Được chưa? Và lúc này tôi sẽ phóng to cho các bạn để đoạn bóng thì chúng ta có thể dùng cái công cụ lasso, giữ phím man và chúng ta sẽ khoanh qua đây.
Ok, chúng ta sẽ tích vào đây. Đó. Đấy, sau đó thì chúng ta giữ shift, chúng ta cộng vùng chỗ này lại. Đó, các bạn nhìn nhận chúng ta chạy trừ vùng đấy. Đấy, nó rất là dễ dàng cho chúng ta, được chưa? Đấy, tôi sẽ chọn vào đây. Phím An trừ vùng. Rồi, sau đó thì tôi kiểm tra lại chỗ này thì tôi sẽ trừ vùng và giữ phím An tôi trừ vùng chỗ này đi. Đấy, rồi chỗ này thì chúng ta sẽ trừ vùng. Đấy, sắc độ của chúng ta làm không kỹ vẫn là non. Đấy, và chúng ta giữ phím An và chúng ta trừ vùng chỗ này đi. Đấy, trừ vùng thì khéo léo một tí đi như này thì nó sẽ dễ bắt hơn rồi, chứ không phải là cứ nẹo vào trong là được đâu nhá. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ xuống đây thì ở đây chúng ta sẽ giữ trừ vùng chỗ này đi. Cộng vùng thì chúng ta sẽ chọn vào đây. Rồi sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ tất cả những cái đối tượng mà chúng ta mong muốn rồi thì các bạn nhớ cho tôi là chúng ta sẽ trừ vùng chỗ này. Đây, chúng ta sẽ đi theo đúng cái hình của đối tượng của chúng ta. Rồi, bây giờ thì các bạn sẽ tạo ra mặt nạ cho tôi, thì lúc này cái mặt nạ của chúng ta sẽ biến mất. Đây là một cái hình của chúng ta đấy. Và tất nhiên cái hình này thì các bạn cũng tương tự như vậy, thì bạn sẽ chọn cho tôi một cái nền màu đen để cho chúng ta xem là cái hình của chúng ta nó có chuẩn không. Cho xuống dưới tất cả thì đây là hình của chúng ta. Và cái hình này của chúng ta đang chưa chuẩn lắm thì bạn hãy dùng bút bê cho tôi, và cái bút bê này phải là màu đen. Nhớ là bút bê màu đen và B này là B thường, và opacity tất cả tiêu chí thì tôi sẽ dùng màu đen tôi tô vào đây để cho nó mất hết cái đường này đi. Ok, lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Dạ thấy. Rồi, phần thứ hai nữa là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái biểu tượng, đó là liên quan đến việc là tích vào mặt nạ, và cũng tương tự như vậy tôi chọn vào filter, tôi chọn vào phần laser và chúng ta chọn vào minimum, thì tự khắc nó sẽ lấn vào sân bên trong của cái hình, thì tự khắc nó sẽ hết được cái điểm đấy cho các bạn. Và lúc này sau khi làm xong thì bạn nhớ cho tôi là cái phần background tôi xóa đi. Đó. Cái hình này nó có giá trị là một là các bạn ấn vào biểu tượng là đưa thẳng trực tiếp sang cái file thiết kế của các bạn đặt vào đây. Các bạn nhìn thế này thì tôi chưa. Thứ hai nữa là gì ạ? Sau khi đã được đặt vào đây xong thì các bạn sẽ nhớ là chúng ta sẽ có đối tượng rồi, thì chúng ta có thể chọn một cái người, và cái người của chúng ta thì chúng ta có thể tắt mắt cái biểu tượng này đi, và lúc này chúng ta sẽ khoanh qua cái vị trí người cô gái để làm gì? Để chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ chọn vào cái công cụ lasso và chúng ta sẽ khoanh qua vị trí của tay. Tôi sẽ tích vào đây, tôi tích vào đây, tôi tích vào đây, tôi lấy được cái phần người của cô gái. Sau khi đã có người cô gái xong thì bắt đầu tôi mới dùng trên cái phiên bản là cái hình này này, các bạn nhìn chưa? Và cái hình này thì các bạn nhớ cho tôi là trước khi tôi làm thì tôi sẽ làm cho nó một cái vị trí như sau, là tôi sẽ dùng cái công cụ là Shift F6. Shift F6 là làm mềm vùng chọn, và tôi đặt là khoảng 20 gì đấy để chọn làm mềm, và lúc này tôi sẽ lên phía trên tôi đổ một cái màu đen vào, thì lúc này sẽ lộ ra là cái nền nó sẽ được nhằng. Còn nếu mà không thì các bạn có thể dùng thủ công rất là đơn giản là dùng bút B, và chúng ta sẽ dùng cái opacity để làm như này. Ok, các bạn có nhìn thấy cái này của tôi chưa nhỉ? Alo? Dạ thấy. Đấy nhá, nó sẽ có rất nhiều những cái cách thức lựa chọn để các bạn có thể đưa đối tượng vào trong giữa cái màn hình của chúng ta. Đấy nó cũng là một cách. Còn cái cách thì ví dụ như nếu bạn có thấy rằng là cái này nó chưa hợp lý thì ok, chúng ta có thể được quyền sửa lại và chúng ta không muốn dùng cái này, được chưa? Đó. Thì đối tượng đưa xong thì chúng ta cũng chuột phải chọn vào Convert Smart Object để nó sẽ đúng tiêu chí, và chúng ta ấn vào Ctrl T để thu nhỏ lại. Đây là một đối tượng. Rồi. Sau khi đã chọn đối tượng xong thì các bạn nhớ cho tôi là làm cho cái đối tượng nó có thể là Ctrl T, và chúng ta sẽ chuột phải chọn ra ngoài Horizon, và chúng ta sẽ back ra ngoài như này, và chúng ta có thể xoay góc độ làm sao để cho nó đẹp nhất có thể giúp tôi. Được chưa? Rồi, cái bước thứ hai của các bạn là gì? Chúng ta sẽ chọn vào vị trí này và chúng ta sẽ làm chìm vào nền, thì bằng cách tôi tích vào đây và dùng gradient là G, và chúng ta sẽ kéo từ trên xuống dưới thì tự khắc nó sẽ chìm vào nền theo cái cách của tôi thôi. Chìm vào nền này thì nó sẽ giúp ích cho các bạn là nó có thể làm mềm vào nền như thế này, hay là như thế này, hay là như thế này, hay là phần tay của tôi sẽ làm biến mất, nó sẽ được nhỉ. Đó, các bạn nhìn chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì cái đối tượng này của chúng ta nó sẽ có cái hình của chúng ta là cái này.
thì nhớ một điều rằng là để muốn biến một đối tượng trở thành một cái bút thì các bạn sẽ phải nhớ một cách như sau, là chúng ta sẽ ép đối tượng này thành một để giống như một đối tượng bình thường bằng Ctrl E. Ctrl E là một đối tượng như này, nó gồm có sắc độ, và sắc độ này thì muốn biến đối tượng thì nó giống như là sắc độ màu đỏ, sắc độ màu hồng thì nó đều hiểu là thuộc tính là màu ghi. Bởi vì các bạn ấn vào Ctrl Shift U thì bạn sẽ nhìn thấy điều đó. Cả lớp mình nhìn thấy cái này chứ nhỉ? Dạ thấy nè. Được chưa? Rồi, vậy thì bây giờ chúng ta ấn vào Ctrl A là chọn hết, Ctrl C là copy, và sau đó thì chúng ta chọn vào edit và biến nó trở thành cái bút. Các bạn có nhìn thấy cái bút không ạ? Alo? Dạ thấy. Rồi, sau khi chọn thành bút xong thì bạn ấn OK giúp tôi, thì lúc này tôi có một cái bút này. Các bạn nhìn thấy cái bút tôi xuất hiện chưa? Và cái bút này tôi muốn trải nghiệm thì bằng cách tôi sẽ sang cái phần này. Và lúc này tôi sẽ cho cái đầu bút nó to ra. Đầu bút to ra như này, và tất nhiên tôi phải lập ra một layer mới. Và tất nhiên tôi phải chọn màu trắng và tích vào đây một cái. Các bạn có nhìn thấy cái background tôi chưa? Alo? Dạ thấy. Và chúng ta có thể được quyền làm sao? Cái background chúng ta đang xoay như này thì chúng ta có thể xoay như này được không ạ? Và chúng ta xoay như này được không ạ? Alo? Dạ. Rồi, và chúng ta sẽ thu nhỏ cái đầu bút này để làm sao? Chúng ta tích vào đây để các bạn sẽ nhìn thấy. Và cái bông hoa này gặp một vấn đề như sau. Các bạn có thấy nó bị ngược không ạ? Cái chỗ màu đậm của bông hoa của chúng ta thì lại là thành màu gì? Alo? Thì lại thành màu sáng nhá. Các bạn nhìn này, chỗ này chưa? Nhìn chưa? Ok, vậy thì để muốn tạo bút với những dạng này thì tôi khuyên các bạn một câu như sau là chúng ta sẽ đảo ngược cái bông hoa này bằng Ctrl Y. Biết Ctrl Y chưa? Dạ thấy. Rồi thì bây giờ mới là tạo bút này, chúng ta ấn vào chọn vào Ctrl A, chọn hết. Ctrl C là copy, và sau đó mình mới chọn về edit và chọn vào công cụ bút. Thì lúc này cái bút của chúng ta đâu giống như hình bông hoa thật này, nhìn thấy chưa? Alo. Dạ thấy nè. Rồi, sau khi tạo xong thì đây chính là cái bút của chúng ta, và chúng ta quay trở lại với thuộc tính đấy, và lúc này chúng ta thu nhỏ lại. Bây giờ chúng ta biết thu nhỏ bằng phím man, rồi chúng ta tích vào đây cho các bạn xem, tích vào đây. Các bạn có thấy giống hoa thật không? Hiểu cái này chưa? Dạ hiểu rồi. Ok. Và tất nhiên là sau khi mà cái hoa thật này thì bạn cũng có thể quay trở lại với cái thuộc tính này. Cái bút này chúng ta ấn vào Ctrl Shift U là trở về đen trắng, và chúng ta có thể đẩy nó lên bằng Ctrl N là chỉnh này, đây là thiếu sáng này. Chưa, các bạn nhìn thấy sáng chưa? Và bây giờ tôi mới tạo ra bằng Ctrl A, chọn hết, Ctrl C copy và edit. Bây giờ mới là cái bút cuối cùng. Ví dụ khi muốn cái bút của mình nó đẹp hơn thì bạn hãy chỉnh sắc độ trước khi tạo bút nhé. Rồi, sau khi đã xong thì bây giờ tôi sang bên này, và trước khi mà tôi làm thì tôi dùng cái phương pháp như sau là tôi sẽ ấn F5. Tại sao ấn F5? Bởi vì lúc này tôi muốn tạo ra một cái tính chất, đó là cái bút của chúng ta nó phải có độ to nhỏ. Đó, to nhỏ rồi. Và thứ hai là có độ transfer là độ xa gần. Và sau đó thì xa gần xong thì tôi thử trải nghiệm bằng cách là tôi tích vào đây một cái cho các bạn nhìn này. Đó, lên một bông hoa. Và tôi sẽ tích cái thứ hai là có thể là một cái bông hoa thứ hai là như thế này. Và tất nhiên là các bạn sẽ tích rất là nhiều cái khác nhau. Ví dụ như là mỗi một cái này thì các bạn có thể tích vào đây cho tôi. Đấy, bông hoa chúng ta Ctrl Z lại, bông hoa này to này. Đấy, các bạn nhìn chưa? Tôi sẽ cho nó nhỏ hơn. Đấy, sau khi nhỏ hơn không được thì tôi sẽ lại phải cho to hơn như này. Đấy, background của chúng ta đấy. Rồi, sau đó thì các bạn sẽ làm sao? Chúng ta thu nhỏ lại, đoạn nào chưa được thì chúng ta sẽ tích vào đây là một bông hoa. Ok, sau đó thì các bạn sẽ phóng to cho tôi. Phím man tôi tích vào đây. Nhìn chưa? Bông hoa này thì bạn có thể đưa sang phải sang trái, nếu mà chưa được thì bạn có thể tích vào đây cho tôi. Đấy, thì người ta sẽ có rất nhiều những cái kiểu để cho các bạn lựa chọn nhá, nhìn chưa? Đấy, hoa mờ, hoa rõ, và 100% của chúng ta là một như này. Và chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta ấn vào biểu tượng là lập ra một layer mới, và tôi tích một cái, tôi Ctrl Z lại, tích một cái, tôi Ctrl Z lại. Và tất nhiên cái bông hoa này nó đủ lớn rồi thì tôi sẽ chọn đây. Đây là bông hoa thứ hai mà tôi đang chọn. Với bông hoa này thì tôi ấn vào Ctrl T và tôi sẽ thực hiện thao tác vào chuột phải và ấn lộn đối xứng lại, và đây là một bông hoa thứ hai. Bông hoa thứ hai thì tôi có thể thu nhỏ lại và tôi đặt vào vị trí nhỉ. Và tất nhiên là sau khi làm xong cái vị trí này xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái vị trí là chọn vào overlay để màu nó sẽ chỉ vào nền, hoặc shortline đấy, thì ví dụ như thế. Và chúng ta làm sáng như này thì chúng ta sẽ tạo ra một cái bạc lẻ và dùng bút thường. Cái bút này thì của các bạn thì tôi sẽ có một cái vị trí như sau cho các bạn, đó là tôi sẽ chọn vào biểu tượng một cái bút.
Và cái bút này là bút thường nên là tôi sẽ thu nhỏ lại và tôi chọn là màu đen và tôi tô ở đây để cho nó mất hình, để nó không bị lấn át hình chính của tôi. Và thậm chí là trong quá trình khi làm thì các bạn có thể tạo ra vị trí là phóng to, rồi chúng ta sẽ giảm độ như này đi, chỉ vào đây để cho nó mờ dần vào nền. Đấy là chuyện đương nhiên để chúng ta chỉnh trước sau, được không ạ? Rồi sau khi đã làm xong thì cái bông này, thì cái bông này nó quá nhỏ thì tôi sẽ xóa đi. Và cái bông đối tượng của chúng ta đặt vào đây, đây là bông thứ hai. Và bông này thì tôi sẽ dùng cái biểu tượng B và tôi sẽ xóa phần phía trên. Đó, các bạn nhìn chưa? Rồi sau khi đã làm phía trên xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi ở đây tiếp tục chúng ta sẽ có lệnh gì để chúng ta sẽ tạo ra một cái bông thứ ba. Thì ở đây người ta cũng có cách này cho các bạn là đây là bông hoa, chúng ta ấn vào Ctrl Z và quay trở lại. Với bông này thì tôi ấn vào biểu tượng này, tôi lại đưa vào sang bên file thiết kế của chúng ta và chúng ta sẽ chọn vào đây. Bông này thì bông chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T và tôi thu nhỏ. Đây là bông ở phía trên. Rồi, sau khi đã chọn xong cái này thì tôi ấn vào đây và tôi cho xuống dưới tất cả lên trên một đối tượng là cái này. Và tất nhiên đối tượng này thì tôi sẽ chọn số 8 nha. Ok, và sau khi mà đã lựa chọn xong thì bắt đầu tôi cũng tương tự như vậy, chọn vào mặt nạ và dùng bút B để chúng ta sẽ điều chỉnh lại cho nó chỉ vào nền, nó phù hợp cái thiết kế của các bạn. Rồi sau khi đã chọn xong được cái vị trí xong của đối tượng rồi thì bạn có rất là nhiều cách để có thể là tích vào đối tượng. Ví dụ chúng ta ấn vào Ctrl O và chúng ta sẽ chọn đến một cái biểu tượng như là ổ D và chúng ta chọn vào tư liệu, chúng ta sẽ chọn vào phần chươn lọc, chúng ta chọn vào phần background và tôi sẽ chọn vào phần background. Đâu rồi? Chúng ta sẽ chọn vào phần chươn lọc. Chúng ta chọn vào B. Ok, và chúng ta sẽ chọn vào background. Đây, background thiết kế đây. Ở trong phần này thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó sẽ có phần đen trắng, và trong phần đen trắng này chúng ta có rất nhiều thể loại về hoa hoét để chúng ta có thể nhấn nhá. Ví dụ có những người thì sẽ chọn những bông hoa như thế này. Đấy, các bạn có thể chọn lựa những bông hoa đơn giản, những cái cành lá đơn giản để chúng ta có thể nhấn nhá cái thiết kế của chúng ta nó đẹp hơn, nó tốt hơn. Đấy, chúng ta có thể lựa một vòng xem là cái nào nó ổn thì mình sẽ chọn nó. Ví dụ thậm chí là bạn có thể chọn sen nha, hương sen, hoặc là cái biểu tượng liên quan đến thiết kế là có thể là cái này, được chưa? Với một đối tượng như thế này mà để biến thành cái bút của chúng ta thì chúng ta rất là đơn giản, là chúng ta đầu tiên là Ctrl L chỉnh sáng tối cho cái này một tí. Đó, và chúng ta sẽ thu nhỏ cái này lại để nó lấy được cái chi tiết. Rồi, cái này thì rất là đơn giản, là Ctrl A là chọn hết và Ctrl C là copy và edit thì chúng ta sẽ biến nó trở thành cái bút thôi. Đó, bút của chúng ta là đen trắng ở đây. Các bạn có nhìn cái bút này của tôi chưa? Dạ thấy rồi. Ok, và lúc này thì chúng ta sẽ làm sao ạ? Đang đầy, chúng ta sẽ tắt bỏ một số cái đi. Ok, chúng ta sẽ quay trở ra và tôi sẽ xử lý trên phiên bản là ổ tôi đang đầy. Tôi sẽ copy hai cái này, tôi xóa đi. Sau đó thì tôi sẽ copy một số đối tượng. Ví dụ từ đây phần document, xong là chọn vào đây và tôi sẽ xóa hết tất cả những phần đấy đi. Ok, và các bạn sẽ nhìn thấy rằng là cái đối tượng của chúng ta nó đã ra rồi, thì chúng ta sẽ quay trở về với cái PC và chúng ta sẽ xóa hết cái phần đó đi. Đây, nó báo cho các bạn là ok. Đó, và lúc này thì tôi sẽ ra ngoài và tôi xóa cái biểu tượng của cái thùng rác đi. Đấy, nhiều lúc thì cái đối tượng của chúng ta nó bị nhiều quá nên là chúng ta sẽ phải đây, tôi sẽ chuyển hết cái đống này, Ctrl C, sau đó thì sang phần là ổ D, tôi sẽ chọn vào tư liệu, tôi sẽ ghi một cái ngày mới vậy. Hôm nay là ngày mùng 10 ở gạch ngang 8 mùng 10, chúng ta sẽ back lại gạch ngang nha, mùng 10 tháng mùng 8 tháng 10, mùng 8 gạch ngang 10 gạch ngang
2024 enter. Sau đó thì tôi paste vào đây. Đó. Ok, và sau khi đã lựa chọn xong thì bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra lại thôi, để xem là cái đối tượng của chúng ta reset lại cái biểu tượng của chúng ta để xem nó sẽ giảm mức nào, được chưa? Rồi sau đó thì tôi sẽ tắt cái Zalo đi. Đấy, tôi tắt Zalo và tôi cũng tắt cái biểu tượng một số cái thuộc tính đi. Save. Rồi. Bây giờ thì các bạn sẽ nhìn thấy cái biểu tượng bút của chúng ta đã xong, thì tôi lại tắt bỏ cái này đi, và lúc này chúng ta có một cái thuộc tính bên này thì tôi ấn vào Ctrl S. Nhớ là chúng ta phải Ctrl S lại, phải biểu tượng của chúng ta đã xong, và chúng ta sẽ kiểm tra lại là cái thuộc tính nó nằm ở đâu. Sữa tắm đây. Trong cái phần này thì các bạn nhớ cho tôi là cái thuộc tính tôi sẽ tích vào đây. Tôi sẽ gõ vào đây Ctrl V Enter cho các bạn, và tôi có phần sữa tắm nên tôi có phần tên là TK. Poster. Và sau khi tôi chọn xong thì tôi đã có cái này, thì các bạn sẽ nhìn thấy đây là cái bút của tôi, thì tôi sẽ chọn ra một cái layer mới cho các bạn và tôi sẽ tích vào. Và nhớ là nó sẽ là màu trắng, nên là bạn có thể kéo hết cỡ, nên bạn có thể tích vào đây cho tôi. Thu nhỏ đầu bút lại và tích vào đây. Đó, các bạn có nhìn thấy cái biểu tượng này của tôi không ạ? Dạ thầy. Ok, và sau khi làm xong tôi ấn vào Ctrl T. Ctrl T cái này thì nó sẽ có những cái gì? Ví dụ nếu trong trường hợp này mà chúng ta chọn vào Edit và chúng ta chọn vào Pull Web Web, trong này có hai cái. Pull Web Web này là dạng điểm, các bạn nhớ nhá. Và tất nhiên là khi chỉ vào điểm thì nó sẽ nằm ở vị trí là tôi tích vào đây một điểm này, tôi tích vào đây một điểm này. Và khi mà điểm như này thì tôi có thể bẻ cong theo hình này, và tôi bẻ cong theo hình này, được chưa? Và tôi tích thêm điểm này nữa thì có phải nó sẽ được nhảy không? Ok, cả lớp mình nhìn cái đoạn này của tôi chưa? Và cái điểm này tôi tích vào đây để tôi nối cái này lên đây. Đấy, người ta có thể tạo ra đường cong. Ok, nhưng các bạn nhìn này của tôi chưa nhờ? Dạ thấy. Rồi, sau khi làm xong thì mình tích vào đây, mình ấn là Apply thôi. Và lúc này các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã có một đường cong bên này, và trông nó sẽ rất là mềm mại trong cái thiết kế của chúng ta, nó có thể như thế này. B của chúng ta thì chúng ta sau khi làm xong thì tôi sẽ đảo ngược lại, là tôi sẽ dùng cái công cụ layer mới và tôi tích vào đây. Và Ctrl T thì tôi sẽ thu nhỏ, tôi đảo ngược lại nha, thì nó sẽ được nhảy. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được cả hai thì tôi sẽ chọn cả hai và tôi ấn vào Ctrl G cũng được, hoặc là Ctrl E cũng được, nếu tùy theo tính chất của các bạn. Các bạn ấn vào Ctrl E và tôi tạo ra một cái mặt nạ và dùng bút. Lúc này thì các bạn nhớ cho tôi là cái bút của chúng ta nó sẽ có hình tròn, hình vuông, hình tam giác, để bạn có thể chọn một cái hình nào đó tùy theo tính chất. Ví dụ trời này thì bạn sẽ xóa rất là dễ dàng, được chưa? Đấy, mục tiêu của chúng ta là tạo ra cái biểu tượng này. Rồi, bước số 2 nữa là gì ạ? Cái đối tượng của chúng ta đã có được rồi, nhìn thấy chưa? Và chúng ta có thể Ctrl T và xoay cái góc độ lên một tí, đặt vào đây để cho nó đẹp hơn. Rồi, phần thứ hai của các bạn là sẽ tạo ra một biểu tượng hình tròn. Trong phần hình tròn này thì tôi sẽ chơi một cái trò như sau, là tôi sẽ tích vào đây một điểm cho các bạn. Tôi sẽ vẽ một cái biểu tượng hình tròn và tôi vẽ đây. Các bạn có thể vẽ trực thẳng trực tiếp cũng được. Ví dụ trong trường này tôi sẽ vẽ vào đây, đây là màu. Và lúc này tôi sẽ chọn là cho nó một cái màu trắng nhé, các bạn nhớ nhé. Và tôi lập ra một layer mới và tôi đổ một cái đầu tiên là màu đen này, Ctrl đen này. Và tôi muốn là cái hình tròn này của tôi là chính là cái này. Và sau khi mà tôi chọn xong cái này thì tôi sẽ làm sao? Tôi tắt tất cả các layer đi bằng phím Alt và tích vào cái mắt này, thì tất cả những cái phần không được chọn nó sẽ biến mất. Ok, các bạn hiểu cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Dạ hiểu rồi. Rồi, lúc này các bạn sẽ dùng cái công cụ M cho tôi và quét qua cái vị trí màu đen đó và Ctrl C để chúng ta sẽ copy và edit, thì chúng ta sẽ biến nó trở thành một cái bút preset. Và chúng ta sẽ chọn sang bên này, thì lúc này chúng ta giữ phím Man chúng ta hiện lên. Đó. Và sau khi hiện lên thì cái này không cần nữa thì các bạn sẽ vứt đi thôi. Đó, rất là đơn giản. Và lúc này tôi có một cái đầu bút của chúng ta đã xuất hiện. Cái bút này nó sẽ sinh ra cho các bạn những cái việc như sau, là các bạn sẽ thu nhỏ lại, giữ phím Man bạn thu nhỏ lại, nhỏ hơn tầm này. Và tiếp theo là các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi một cái gọi là F5 để điều chỉnh đầu bút. Thứ nhất là các bạn sẽ điều chỉnh như này. Đó là giãn ra. Phần thứ hai là Shape Dynamic thì điều chỉnh to nhỏ. Thứ ba là Transfer để chúng ta sẽ điều chỉnh độ xa gần. Và thứ tư nữa của các bạn là Scanting, là để cho nó bay lên trên bay xuống dưới. Đó, thế xong rồi.
Và sau khi đã làm xong thì bây giờ các bạn sẽ vẽ cho tôi. Đấy. Các bạn có nhìn thấy tôi lập ra một layer mới và bắt đầu tôi vẽ như này không? Alo? Dạ thấy. Rồi, chúng ta sẽ chọn vào đây. Và tất nhiên cái biểu tượng này của các bạn có thể là thiên về màu sáng trắng, kéo vào đây để cho nó nổi trên nền của chúng ta. Đấy, nổi trên để cho nó đẹp hơn. Những chỗ này tôi sẽ làm là cảm giác nha, để cho cái phần yêu của chúng ta nó đẹp hơn. Ok, như này chưa? Và chúng ta có thể thu nhỏ lại để tạo ra những biểu tượng nha, nhỏ nhỏ hơn xíu. Ok, hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ hiểu thầy. Rồi chúng ta sẽ phóng to và chúng ta sẽ đi vào những cái biểu tượng chấm để nó lan tỏa lên phần phía trên nữa cho các bạn. Đấy, nó sẽ có những cái cách thức để chúng ta lựa chọn. Được chưa? Rồi. Tiếp theo, sau khi đã lựa chọn xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái biểu tượng là cái đối tượng này của chúng ta nó nằm ở đây. Đó, và khi mà nằm ở đây thì tôi cho lên trên tất cả nó sẽ được nổi trên nền như này. Thì lúc này cái đối tượng của chúng ta sẽ phải thực hiện một vài cái tiêu chí như sau. Một là bạn sẽ dùng cái background này ở phần phía dưới là dùng một cái đường cong. Ví dụ bạn chuyển một cái đường cong vào đây hay là tạo ra một cái đường cong thì tạo ra một cái đường chân trời để cho nó sẽ cảm giác chính và phụ, nên là mình sẽ dùng cái đường cong quét vào đây. Có hai cách nhé các bạn nhớ nhé. Tôi sẽ chọn vào đây. Ví dụ như có thể là có những người thì người ta sẽ chọn như thế này. Được chưa? Và sau khi tôi chọn xong này tôi chọn vào chính cái background rồi vào Ctrl G. Ctrl G thì lúc này tôi có được một cái miếng này. Và cái miếng này thì các bạn nhớ cho tôi là để muốn tạo ra một vùng nền đậm thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng là multi sẽ làm đậm lại. Các bạn có nhìn thấy phần đậm của tôi không ạ? Dạ thấy. Đấy nhá, nó có rất nhiều kiểu để cho các bạn lựa chọn nhá. Bạn chọn đậm cũng được, không chọn đậm cũng được. Và khi chọn đậm như này thì hoặc là bạn chọn vào short line như này thì nó sẽ làm sao như thế này. Và tất nhiên là ở đây thì nó sẽ có rất nhiều kiểu để cho các bạn lựa chọn. Ví dụ nếu không thích thì tôi lập ra một layer mới và tôi dùng một cái gradient G. Sau đó thì tôi sẽ chọn cho nó một cái màu này là màu đậm. Tôi sẽ chọn cho nó đậm hơn tí. Ok. Sau đó thì màu này thì tôi sẽ để là cái màu trắng bên này thì tôi sẽ để bằng 0. Opacity đấy bằng 0. Mục tiêu cuối cùng thì tôi sẽ kéo từ trên xuống dưới nha. Đây, các bạn sẽ đẩy từ dưới lên trên nha. Đây. Và trong trường hợp này thì các bạn nhớ cho tôi là cái phần mà thiết kế của chúng ta thì nó có rất nhiều kiểu là chúng ta sẽ kéo từ dưới lên trên hoặc từ trên xuống dưới như này nhé. Đấy, chúng ta sẽ có thể kéo từ dưới lên trên. Đấy, và khi mà kéo từ dưới lên trên như này thì các bạn sẽ tạo ra cho tôi một cái multi để nó đậm màu cái phần phía dưới. Phần thứ hai nữa là tất cả những cái biểu tượng ở phần đằng sau như này thì nó sẽ nằm ở trong dưới cô gái, nên tôi sẽ đè trên cô gái này, các bạn nhìn nhá. Tôi sẽ lập ra một layer mới chỗ này và dùng bút B. Cái bút B này thì bạn sẽ phóng to cho tôi. Và cái bút này thì chắc chắn phải là bút nhòe, lý do là nó sẽ được nha. Ok, và chúng ta sẽ tích vào đây thì nó sẽ làm sao? X, Y tôi sẽ chọn vào một cái màu như này và tôi sẽ chọn vào B và tôi sẽ chấm này. Đây là cái màu. Và sau khi tôi chọn xong tôi ấn vào Ctrl T để tôi giữ Shift tôi kéo ra. Đấy các bạn nhìn chưa? Và tôi sẽ kéo thẳng sang nha. Để là tạo ra cái phần nền đằng sau của cái thiết kế của chúng ta, nó sẽ có chiều sâu cho thiết kế của chúng ta nhỉ. Và sau khi đã chọn xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái multi hoặc là carbon để nó đậm màu. Và tất nhiên là trong quy trình khi là đậm màu như này để làm mục đích là chúng ta sẽ phóng to, và cái này thì chúng ta sẽ dùng cái bút B. Nhớ là chúng ta sẽ lập ra một cái mặt nạ và bút B của chúng ta thu nhỏ lại. Và chúng ta sẽ nà bớt đi, không phải cái gì chúng ta cũng rõ hết đâu ạ. Được chưa? Đó, rồi ok. Và lúc này thì các bạn nhớ cho tôi là khi mà tạo xong này thì bạn sẽ dùng cái opacity có thể là 50%, 80% để nó tạo chiều sâu. Chỗ này đang hơi đơn giản thì các bạn sẽ để nguyên đấy, được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được cái hình này của chúng ta thì bắt đầu chúng ta sẽ thực hiện thao tác đầu tiên. Các bạn nhớ nhá. Hình này của chúng ta có hai phần. Chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl G và Ctrl T để đổ bóng xuống. Bởi vì là nguyên tắc thiết kế thì nó sẽ hay dùng kiểu này. Rồi, tiếp theo là các bạn sẽ chọn vào cho tôi một cái mặt nạ và dùng cái đó là gradient. Và đây là một cái mà chúng ta đã quá quen rồi. Chúng ta chọn là basic và tất nhiên là chúng ta kéo từ trên xuống dưới. Đấy, và kéo đây. Đây là cái hình của chúng ta. Và sau khi đã kéo xuống thì các bạn lưu ý cho tôi là dưới chân này có rất nhiều bạn là làm sai. Nên tôi khuyên các bạn một lời khuyên như sau là tôi sẽ tạo ra một bóng thì phải dưới hình, nên tôi sẽ kéo xuống đây. Đây ạ.
tôi sẽ lập ra một layer ở giữa, đây là phần bóng, tôi sẽ dùng bút B, và cái bút B này thì tôi sẽ chọn cho nó một cái màu rất là đậm. Là cái bút B này thì các bạn phải ấn vào Ctrl T và kéo bẹt xuống, giữ Shift. Đấy, bóng ở dưới chân thì các bạn sẽ cho nó mảnh thôi. Các bạn để ý cho tôi cái phần này nó mảnh thôi nhá, bởi vì nó sẽ nằm ở phần dưới chân như này. Đừng để nó xa quá thì nó sẽ xấu. Giữ phím Man chúng ta copy đây. Giữ phím Man và chúng ta copy sang bên này, chúng ta có được cái bóng bên cạnh. Và cái bóng bên cạnh thì nếu mà nó rộng quá thì chúng ta giữ phím Man, chúng ta thu nhỏ lại. Tôi sẽ chọn là Shift để nó thu nhỏ lại để nó ra cái phần chân. Các bạn có nhìn thấy cái phần chân này của tôi chưa? Dạ thấy. Ok. Tiếp theo cũng tương tự như vậy nữa thì cái đối tượng này của chúng ta sẽ cần một cái góc độ. Góc độ của chúng ta là gì? Ví dụ chúng ta đã từng xem cái phần background này trên cô gái và cái phần hoa, phần hoa này đã. Và chúng ta sẽ phải lập ra một layer mới đằng sau đối tượng này của chúng ta, thì chúng ta phải lập ra đằng sau của nó. Nó gồm có hai phần. Đây là bóng này. Đây là đối tượng này, và thì nó sẽ nằm dưới này, thì tôi sẽ lập ra một layer mới này. Và lúc này sau khi chọn xong thì tôi chọn bút B. Với cái bút B như này thì tôi chọn là y ngắn, là chọn là lấy một cái màu hồng đậm ở chỗ này. Để làm gì? Tôi dùng bút B. Tôi đánh nhòe cái phần này đi. Thì tôi sẽ lập ra một cái giá trị nó đậm hơn tẹo. Rồi, thì bây giờ các bạn sẽ nhìn thấy là nếu tôi tích vào đây thì nó sẽ đậm, rất là đậm này, nhìn thấy chưa? Thì trong trường hợp này thì bạn sẽ đi nhấn nhá cho tôi là cái phần đậm như thế nào. Thì mình có thể chọn là multi đậm thì tôi tích vào đây thì nó sẽ đậm này, được chưa? Và chúng ta có thể thiên về cái câu chuyện là nó dính một tí về hơi phần đen. Và cái này thì tôi cũng rất là từ tốn, thì tôi sẽ chọn không phải là 100 nữa mà là chỉ là khoảng 50% thôi. Và chúng ta sẽ tích vào dần. Đây. Đấy, tích vào đây để làm gì? Thực ra là những cái câu chuyện này là câu chuyện mà để chúng ta nhấn nhá trước sau xa gần cho thiết kế của chúng ta nó đẹp thôi. Được chưa? Và sau khi làm xong cái này thì các bạn nhớ cho tôi là có thể là chọn vào 50, có thể là chọn 30, nhưng cái biểu tượng hình của chúng ta sẽ sâu hơn. Được chưa? Rồi chúng ta cũng lập như vậy và chúng ta lại chọn bút B và chọn vào phím Y ngắn chỉ cho tôi một cái màu hồng chỗ này. Và cái này thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi tích vào đây để xung quanh để tôi nhấn cái sản phẩm tôi lên. Các bạn có nhìn thấy sản phẩm tôi nhấn lên chưa nhỉ? Dạ thấy. Được chưa? Tại vì nó đang dùng cùng tông mà mình không nhấn thì nó sẽ gặp vấn đề ngay. Ctrl S lại. Đấy, đầy rồi. Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ làm thế nào? Chúng ta sẽ cửa sổ, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng như sau. Sao đầy nhanh thế nhỉ? Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là chọn vào đây, và tất nhiên là trong phần file này thì các bạn sẽ ok, Ctrl File rồi Ctrl S lại. Rồi sau đó thì tôi chọn vào thiết kế poster, tôi lưu lại. Ok. Sau khi lưu lại xong thì các bạn lưu ý cho tôi là bị full rồi. Điểm đầy rồi. Ctrl S lại. Và tất cả những cái biểu tượng như này thì tôi sẽ xóa đi. Cái này thì tôi không dùng nữa, tôi sẽ tắt đi này. Cái biểu tượng này thì các bạn sẽ nhớ là tôi cũng có tắt đi ạ. Được chưa? Cái này thì chúng ta ấn vào Ctrl S. Chúng ta sẽ lưu lại. Được chưa? Và sau khi lưu lại xong thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ ấn vào biểu tượng như này cho các bạn, đó là gì? Chúng ta sẽ stop cái này trước một tí. Ok. Và lúc này thì tôi sẽ tắt bỏ cái file này đi. Tắt bỏ đi. Để tí nữa thì chúng ta sẽ bật lên để cho nó nhẹ file của chúng ta, bởi vì nhiều lúc mà chúng ta không bật như vậy thì nó sẽ bị nặng quá. Và sau khi bật xong thì tôi sẽ kiểm tra lại. Đấy, tôi sẽ ném đâu tôi sẽ kiểm tra. Và cái file chúng ta ra màu xanh này, chúng ta sẽ chọn vào đây để nó bật lại. Vô rộng. Ok, và sau khi mà chúng ta lựa chọn xong những cái biểu tượng về cái bút của chúng ta có những giá trị như vậy rồi thì chúng ta sẽ bật lên thôi. Bây giờ thì file chúng ta đã có, chúng ta đã lưu rồi. Đấy ạ. Đó, các bạn nhìn chưa? Sắc độ của chúng ta ổn rồi. Đấy thì lúc này sau khi đã ổn xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái chủ đề có thể liên quan đến text. Text của các bạn thì nhớ cho tôi là hãy chọn những cái vị trí để chúng ta uốn nắn để làm sao cho đẹp hơn, thì chúng ta có thể ấn vào Ctrl O. Cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi đến một cái logo. Chúng ta sẽ chọn vào tư liệu, chúng ta chọn vào chươn lọc, và trong đây thì nó sẽ có rất là nhiều cái biểu tượng.
Tôi sẽ chọn vào mỹ phẩm. Ok, chúng ta chọn vào một mỹ phẩm. Rồi, chúng ta sẽ chọn Thầy Ctrl O. chưa share lại màn hình hết thầy. Rồi, bây giờ share lại màn hình đây. Ok. Cả lớp mình nhìn này chưa nhỉ? Dạ thấy rồi. Rồi, đấy thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình của chúng ta đã xử lý nó đã khá tốt rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ có những cái lệnh để chúng ta có thể đặt. Ví dụ nếu mà bạn thích cái này nó vào giữa thì bạn sẽ chọn vào giữa, bạn sẽ chọn vào 1, 2, 3, 4 này, bạn sẽ dịch chuyển vào giữa. Đây cũng là một cái cách. Còn nếu bạn giữ nguyên cho tôi đến đoạn này thì bạn cũng là một cách, được chưa? Rồi bây giờ thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl O và chúng ta sẽ chọn đến một cái ổ E. Chúng ta sẽ chọn vào phần thư viện ảnh. Ở trong phần thư viện ảnh thì các bạn sẽ tích vào đây cho tôi, thì ở đây nó sẽ có một cái biểu tượng liên quan đến nước hoa. Đấy, rồi chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng đây. Tôi lấy tạm cái thư viện ảnh này, tôi chọn vào phần đồng hồ. Tại vì trong phần đồng hồ thì tôi sẽ có cái rồi nước hoa. Rồi. Sau khi đã chọn xong thì tôi có một cái sản phẩm là có thể là chọn một cái thương hiệu như thế này. Và tất nhiên logo thì chúng ta sẽ có logo âm bản, logo dương bản, nên là các bạn có thể đưa thẳng trực tiếp cái logo này sang bằng cách nào. Nó có rất nhiều kiểu. Một là bạn sẽ tạo ra một cái mặt nạ và chụp thẳng cái màn hình của cái đen trắng này vào trong mặt nạ đó bằng cách image và chọn vào add image, thì tự khắc cái đối tượng của chúng ta sẽ bị thủng và chúng ta ấn invert nên nó đảo ngược lại cho các bạn. Và tất nhiên là sau khi chọn vào xong thì chúng ta có một cái logo rồi, thì cái logo này của chúng ta thì cần phải xem lại này, chúng ta phải chỉnh lên bằng Ctrl L này. Ở cái này thì chúng ta sẽ chỉnh thứ nhất là sáng này. Các bạn có nhìn cái này của tôi chưa nhỉ? Alo. Dạ thấy. Rồi, sau khi đã làm xong cái này xong thì các bạn sẽ ấn vào biểu tượng và đưa thẳng trực tiếp sang. Đây là file thiết kế. Và cái file nó có to quá như này mà mình muốn đổi màu để nó trở thành cái màu thương hiệu của các bạn thì tốt nhất là cần lập ra một layer mới và ép nó lại thành một bằng Ctrl E. Được chưa? Và sau đó để Ctrl T. Bởi vì những cái này thì tôi sẽ rất là tự tin trong chuyện là khi mà kéo của hình của chúng ta nó chắc chắn nó sẽ chuẩn hơn. Được chưa? Rồi, sau khi đã lựa chọn xong thì bạn ấn Enter cho tôi, thì lúc này tôi có một cái logo, và cái logo này các bạn ấn bật Ctrl Y thì nó trở thành màu trắng. Và tất nhiên để muốn đặt vào đúng chỗ thì ví dụ đặt sang trái hay đặt sang phải thì tùy theo tính chất của các bạn. Và tất nhiên là chúng ta có thể có rất nhiều cách, là chúng ta có thể giữ phím Man như này ra và chúng ta xử lý cho nó thêm một tí bóng, đúng không? Nào, áo đâm biểu tượng mặt nạ, dùng phím Y chỉ vào cái màu đậm đấy của đối tượng và đổ thẳng trực tiếp lên nó bằng Alt Delete. Nhìn đi, các bạn nhìn này của tôi chưa? Alo? Dạ thấy. Bỏ cái thuộc tính khóa nền đi, dùng công cụ filter, chọn vào blur, chọn vào Gaussian blur thì tự khắc đối tượng nó sẽ nhòe ra. Và sau khi nhòe xong thì bạn hãy chọn cho tôi một cái thuộc tính đó là hòa trộn, đó là multi, là làm đậm màu và cho xuống dưới một lớp. Thì lúc này cái đối tượng mà chúng ta sẽ đặt vào đây thì tự khắc cái logo của chúng ta sẽ nổi hơn rất là nhiều. Ở lúc này chúng ta chọn vào số 5 thì tự khắc nó sẽ được rồi. Rồi, cách thứ hai nữa là gì ạ? Lúc này chúng ta trên cái phiên bản của chúng ta nó sẽ có những cái thuộc tính, ví dụ như là cái nước, những cái thứ đấy thì các bạn có thể chọn lựa. Ví dụ như là các bạn có thể chọn một cái nước nào đó nó phù hợp, nó ôm cua lại với nhau thì các bạn sẽ chọn vào đây. Đây là những đối tượng đấy. Và chúng ta sẽ đưa sang cái thẳng trực tiếp của chúng ta thôi. Ví dụ cái này nó đẹp thì mình sẽ lấy cái này. Đúng không ạ? Đấy ạ, lúc này chúng ta sẽ bật file Photoshop và chúng ta sẽ lấy thẳng cái này lên. Được chưa? Thì cái này nó có một cái đặc biệt là khi mà các bạn chọn vào những cái kênh màu để các bạn có thể lọc. Trong trường hợp này thì tôi sẽ dùng cái phương pháp như sau, là tôi sẽ chọn vào lasso và tôi khoanh qua cái vị trí tôi cần lấy. Được chưa? Và sau khi khoanh xong thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng tôi chỉ cần tích vào mặt nạ thôi thì tự khắc tôi sẽ lấy được mỗi cái hình này của chúng tôi. Các bạn có nhìn hình này chưa? Dạ thấy. Ok. Và nếu mà trong cái trường hợp này mà bạn chọn vào biểu tượng, hoặc là bạn có thể dùng cái công cụ lasso và bạn quét qua như này.
Đấy, ví dụ như chúng ta có thể chọn vào lasso và chúng ta sẽ chọn một cái hình. Thực ra trong đây thì nó có rất nhiều kiểu cho các bạn có thể chọn vào select và chọn vào Ctrl R này, có nghĩa là select and map. Nó sẽ chui vào trong cái màn hình và chúng ta chọn vào đây để nó tách bỏ. Thì cái hình này nhá, khi mà chúng ta chọn vào đây phát ngay tức nó sẽ lọc cho các bạn cái biểu tượng chúng ta sẽ đen trắng. Và tất nhiên là khi chạy thì các bạn sẽ như thế này. Nhìn chưa? Và sau đó ấn vào đây thì chúng ta sẽ lấy được phần chính này. Full rồi. Chết thật. Phải nặng thích à? Tôi kiểm tra lại nhé. Uncanny 1200 như 1800 cũng không to lắm. Okay. Nào các bạn nha, sau khi mà chúng ta đưa xong thì bây giờ chúng ta sẽ đưa cái đối tượng của chúng ta là Ctrl O và chúng ta lại tiếp tục chọn đến một cái đối tượng mới. Đối tượng mới của chúng ta là đối tượng như thế này. Tôi sẽ chọn những cái biểu tượng liên quan đến cái công cụ của chúng ta như này. Ở cái này thì các bạn sẽ nhớ một điều rằng là khi đưa vào trong cái thiết kế chúng ta thì nó sẽ có cái biểu tượng và chúng ta sẽ lọc bằng cách như sau là chúng ta sẽ chọn một cái đối tượng lasso và đi theo đúng cái đường biên của nó. Ví dụ chúng ta sẽ chọn như này. Các bạn có thể đưa thẳng trực tiếp và đưa qua những cái này, còn nếu không thì chúng ta sẽ chọn cái biểu tượng màu bằng cách là như sau. Ở đây nó có một cái lệnh là window và ở đây nó tiếp tục đến một cái lệnh là channel. Chúng ta sẽ chọn theo kênh màu. Thì cái này thì chúng ta sẽ chọn vào edit nhá. Các bạn sẽ chọn vào preset và chọn vào biểu tượng là interface để đưa nó về trạng thái là đen trắng. Thì tôi xem cái nào là đen trước. Đôi lúc mà tôi không muốn sâu cái kênh màu ra đâu. Đây ạ. Đó. Ấn OK. Và lúc này tôi tích vào từng cái một xem cái nào là cái sáng nhất và cái nào là cái tối nhất. Ví dụ trong red này, trong này này, trong blue này. Đấy. Thì ví dụ như bạn sẽ chọn vào kênh green, được chưa? Đây. Thì bạn muốn lấy sắc độ của đối tượng này thì bạn chỉ cần chọn cho tôi một cái giá trị như sau là giữ phím Ctrl và tích vào ảnh của kênh màu đó. Và sau khi chọn vào kênh màu đó xong thì các bạn sẽ làm cho tôi một cái thao tác như sau, đó là gì? Chúng ta trở về RGB và tiếp tục ấn vào một mặt lẻ. Thì lúc này nó sẽ sinh ra cái biểu tượng cho chúng ta là cái hình của chúng ta như thế này. Và chúng ta có thể ấn vào Ctrl Y thì nó đảo ngược lại. Các bạn sẽ nhìn thấy Ctrl Y nó sẽ đảo ngược lại cho các bạn. Thì lúc này chúng ta sẽ kiểm tra lại bằng cách là chúng ta sẽ đưa thẳng trực tiếp đối tượng này sang cái file thiết kế của chúng ta. Và sang file thiết kế thì nó sẽ như này này, các bạn nhìn thấy chưa? Và trong trường hợp này thì chúng ta sẽ hòa trộn làm sáng ảnh thì màu tối sẽ bị triệt tiêu, nên là chúng ta sẽ chọn hòa trộn làm sáng ảnh. Đây ạ, các bạn sẽ nhìn thấy cái nước của chúng ta thật nhẹ. Còn nếu không thì chúng ta sẽ lấy một cái nước mới luôn, là cái B của chúng ta là B. Cái B thì các bạn thấy rằng là trên cái phiên bản của chúng ta đã có cái nước rồi, tôi tạm thời tôi tắt cái bỏ cái này đi để cho nó đỡ nặng này. Cái B của chúng ta sẽ chọn vào đây, tôi sẽ kéo xuống. Cái bút nước của chúng ta thì nó có, nên là các bạn có thể chọn lựa cho chúng ta, đó là đây bút nước này, nó rất là nhiều loại bút nước cho các bạn, trái phải trên dưới rồi thậm chí là tích vào đây. Và tất nhiên là khi tích vào thì bạn cũng phải xem cái hình của nó xem nó có đủ độ cong không. Nhìn thấy chưa? Và trong trường hợp này thì tôi sẽ xoay cái biểu tượng này lên, tôi sẽ đặt vào đây. Đấy, rồi chúng ta sẽ kéo vào đây, kéo vào đây. Đây là nước, những cái biểu tượng nước của các bạn này. Đấy, nước xoáy tròn như này, được chưa? Và trong phần này thì các bạn nhớ cho tôi là để muốn tạo ra biểu tượng nước thì tôi sẽ giữ phím A, tôi đặt vào đây, tôi sẽ kéo vào đây. Đây là phần nước của chúng ta sẽ đặt vào đây, chúng ta ấn vào đây một cái. Nhớ là phải tạo ra một layer mới để khi mà tích vào đối tượng thì nó sẽ là chính xác như này. Và khi tôi tích vào tôi sẽ giữ phím A, tôi kéo đây một tí nữa, tôi sẽ đặt vào nghiêng thiên bên này. Đó. Và nhớ một điều rằng là màu này của chúng ta sẽ là màu trắng chẳng hạn, thì tôi sẽ tích vào đây cho nó sẽ tích vào đây. Được không ạ? Rồi sau khi đã làm xong được cái biểu tượng xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi là đẩy lên phần phía trên. Và cái này thì các bạn sẽ phải buộc làm cái tiêu chí là cái này nó sẽ chìm vào nền cho các bạn, thì các bạn sẽ phải xử lý cho tôi, đó là tạo ra mặt nạ. Và tất nhiên là bút của chúng ta thì phải xử lý qua từng công đoạn, nên là chúng ta sẽ chọn một cái bút mềm. Bút mềm để làm gì? Để thu nhỏ lại. Để thu nhỏ lại làm gì? Để muốn đầu cô gái này vào trong thì chỗ này sẽ mất đi, nên là tôi sẽ đổ màu đen tôi tô vào đây để cho nó vào trong, cô gái sẽ vào trong. Thứ hai, bên này tôi không muốn có thì tôi sẽ xóa nó đi, và tôi chỉ lấy phần uốn éo như này thôi.
Và cái phần uốn éo tôi cũng chỉ uốn đến đây, tôi muốn lấy phần gấp bên cạnh như này. Đó, tôi chỉ đến đây bởi vì cái hoa này tôi đã khá là đẹp rồi. Tôi sẽ chỉ lấy được đoạn này thôi. Tôi lấy đoạn sau thôi. Đấy, bạn nhìn chưa? Alo. Dạ thấy. Rồi, sau khi đã làm xong thì cái phần còn lại của các bạn thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái da của cô gái. Bởi vì đây là cô gái của chúng ta thì muốn chỉnh cái da trắng. Thì tất nhiên cũng tương tự như vậy, thì như hôm trước tôi vừa làm cho các bạn xem là tôi ấn vào Ctrl G, và cái phần này thì tôi sẽ dùng hòa trộn làm sáng ảnh nhé, các bạn nhớ nhé. Thì cái biểu tượng của chúng ta nó sẽ sáng nha. Và sau khi sáng nhảy xong thì tôi mới chuột phải chọn là Blending Option. Và sau khi chọn là Blending Option xong thì các bạn sẽ lọc toàn bộ tất cả màu tối cho tôi đi. Thì cái này là màu tối đây tôi sẽ lọc này. Tôi chỉ lấy phần sáng thôi, và đó đến da nha. Các bạn nhìn nhận đến da, bắt đầu đến da nha. Thì chúng ta tách ra bằng phím Alt và chuyển nó Evenate như này. Sau khi chuyển Evenate xong nha thì các bạn nhớ cho tôi là cái này bạn phải tích vào đây là mặt nạ, và mặt nạ này phải là màu đen nhé, Ctrl Y này. Thì lúc này các bạn thao hồ mà các bạn chỉ việc làm mỗi cái thao tác cho tôi là bút B, và chúng ta sẽ chỉ vào đâu thì nó sẽ làm sao? X màu trắng là tích vào đây thì giá nó sẽ sáng này. Tôi sẽ tích vào đây, và tất nhiên là sau khi tích xong thì các bạn có thể chọn lựa là cái opacity để nó phù hợp cho cái màu của chúng ta. Được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong được tổng quan toàn bộ đối tượng rồi thì bây giờ việc còn lại của các bạn là bạn sẽ tạo ra một cái không gian. Rồi đối tượng này của chúng ta cần phải có một cái bóng đổ, nên là tôi sẽ tạo lại bằng cái giữ phím Ctrl và quay trở lại mình chọn đối tượng. Bước số 2 thì bạn sẽ lập ra một layer mới cho tôi và đổ một cái màu, đó là màu đậm, nên tôi sẽ chọn màu đậm này, đổ màu. Và sau khi đậm xong thì tôi sẽ ấn vào Ctrl T. Nhớ là Ctrl T và giữ phím Ctrl và chúng ta bẻ cong xuống đây. Đó, các bạn có nhìn cái đoạn này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy. Rồi, cho xuống dưới một lớp thì cái hình bóng của chúng ta sẽ được nhảy. Và bóng thì thường thường nó sẽ phải đậm, nên là tôi sẽ chọn cho nó là multi. Và đã là bóng thì phải nhòe, nên tôi chọn là filter, chọn vào blur và chọn vào Gaussian blur thì được nhỉ. Rồi, bóng của chúng ta để gần rõ xa thì mờ, nên là các bạn có thể dùng cái phương pháp là mặt nạ và dùng gradient kéo cũng được, và dùng bút B thì kéo cũng có thể là chơi trò như này, x tô dần này như này cũng là một cái cách. Đấy, tô dần này, đấy cũng là cách mà để chúng ta có thể mất dần con nền để cho cái sản phẩm chúng ta trông nó thật thực hơn, được chưa? Đấy, thì ví dụ như này, còn cái nước của bạn nếu mà trong trường hợp mà nó quá là phức tạp thì bạn có thể bỏ đi và không cần dùng cái nước nữa, mà dùng một cái biểu tượng khác. Ví dụ như là các bạn có thể tạo ra một cái nét vẽ hoặc là như thế nào đó tùy các bạn. Thì đây tôi cho các bạn xem, muốn tạo ra một cái nét vẽ để chúng ta có thể trang trí, nhưng mà trước khi làm điều đó thì chúng ta sẽ ấn vào text đã. Thì nhớ một điều rằng là cái text này, cái thiết kế của các bạn là bạn sẽ phải chọn cho tôi một cái nét chữ, nó có thể đầu tiên là nét phải là nét ví dụ như mềm mại, thì bạn có thể chọn cho tôi một cái hình. Ok, và cái nét này sau khi vẽ xong thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn một cái biểu tượng, và cái biểu tượng này thì T nhé. Chữ của chúng ta đôi lúc nó sẽ bị trường hợp như sau, nó bị TT như này, nó sẽ là theo kiểu như này. Đó. Và tất nhiên là trong quy trình thì khi làm thì tôi sẽ chọn vào từng đối tượng này, chỗ này hơi rõ này, nhìn chưa? Và cái này có thể giảm đi được không? Ví dụ như trong trường hợp này thì tôi sẽ chọn vào số 5 được không? Số 6 được không? Có nghĩa là nhiều lúc chúng ta phải điều chỉnh lại để sắc độ chúng ta tốt hơn. Thứ hai là cái biểu tượng này chúng ta đặt vào đây thì chúng ta đặt trên hay đặt dưới, hoặc là chúng ta sẽ chọn một cái phông khác. Ví dụ chúng ta sẽ chọn những cái phông theo kiểu viết tay. Đấy, viết tay rất là đẹp đấy. Chúng ta chọn vào phông trên thì nó sẽ được nhảy. Kéo xuống chúng ta chọn vào đây. Đấy, và tất nhiên là những cái phông thì chúng ta phải đi kiếm, chứ cũng chả có cái phông nào gọi là một phát ăn ngay cả. Đấy, rồi chúng ta sẽ kéo xuống. Chọn phông là chủ đề mà lâu nhất trong cái vấn đề về thiết kế đồ họa. Ok, tôi tạm thời tôi chọn cái phông này. Và tất nhiên là các bạn sẽ có những cái cách thức lựa chọn là ví dụ tôi chọn vào đây, tôi sẽ chọn vào T và tôi chọn một cái màu, ví dụ như là màu hồng chẳng hạn như này. Thì cái màu hồng này của chúng ta đặt vào đâu? Ví dụ bạn có thể cua tròn và kéo đây được không? Này, và chúng ta bẻ cong được không? Ví dụ thế. Còn nếu mà không, chúng ta muốn đặt ngay ngắn thì nó sẽ đặt như thế nào, đúng không ạ?
Đây. Và cái này thì các bạn có thể chọn những cái phông chữ, có thể chọn xuống dòng này. Chúng ta sẽ chọn này xuống dòng. Và cái này thì tôi sẽ chọn vào phím Y. Đấy, giữ phím An và chúng ta copy cái biểu tượng này lên. Phím An chúng ta đẩy lên. Và sau khi đẩy xong thì bạn có thể đẩy ra ngoài như này. Chúng ta có thể có một cái chữ trên, một cái chữ bé, một cái chữ to. Thì cái chữ trên này các bạn mình có thể là chọn một cái phông chữ nó to hơn, Ctrl Shift ngoặc nhọn. Và luôn luôn thì khi thiết kế thì phải có một cái phông chữ là nó vừa to vừa nhỏ. Và chúng ta sẽ phải làm kỹ cái phần này cho tôi, được chưa? Và tiếp theo là cái phần chữ dưới thì của các bạn thì bạn sẽ giữ về đây và chúng ta sẽ giữ phím gì An và chúng ta đẩy sang phải, đẩy sang trái đây. Tôi thích vào đây một cái nữa thì tôi sẽ comment, tôi kéo đây, đẩy vào đây để nó nằm đúng khoảng không cho các bạn. Và nhớ là cái khoảng không này thì các bạn sẽ phải giữ phím An và đẩy nó xuống dưới nha, để chúng nó nhìn được. Giữ phím An đẩy lên trên. Đấy, và cái đẩy lên trên đẩy xuống dưới nên tùy thuộc vào cái này của các bạn. 25 thì các bạn có thể chọn vào số 24, nó sẽ sát lại nhé. Đây ạ. Chúng ta sẽ sổ xuống và chọn auto sẽ được nhảy. Chúng ta sẽ chọn vào số 24 sát lại. 24 sát lại quá thì tôi sẽ chọn vào đây, tôi gõ vào đây là 26. Có thể là 30. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ cái nhiệm vụ của chúng ta là đặt vào đây hay là đặt vào đây. Đấy nha. Và sau khi đặt vào xong như này thì tôi sẽ chọn một cái vị trí là nó giống như mình làm cái thiết kế về cái tạp chí thì người ta có thể đưa cái đối tượng của chúng ta là cái này và đưa thẳng lên trên. Và cái chữ này của chúng ta khi nhìn vào thì nó vẫn có thể là phát hiện được ra là chữ này là chữ gì, được chưa? Và tiếp theo đó là cái này thì cô các bạn thì hãy chọn cho tôi một cái chữ T và chúng ta thay đổi một cái thông số màu. Ví dụ trong trường này mà muốn nhấn nhá được cái chữ này thì buộc là các bạn sẽ có hai dùng cách, đó là gì? Chuột phải chọn là blending option. Trong cái phần blending option này thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó sẽ phải có một cái bóng xung quanh là màu trắng, nên là tôi chọn vào drop shadow và tôi sẽ cho nó bóng vào giữa. Bước số 2 là độ sai nó lan tỏa vừa phải thôi, và bắt đầu thì tôi sẽ để cho nó một cái màu tên là trắng tinh. Và sau khi trắng tinh xong thì tôi chọn vào phải trộn như này. Cả lớp mình nhìn thấy phần này của tôi chưa nhỉ? Dạ thấy. Ok, và lúc này các bạn có thể cho lan tỏa ra và cho cái độ đậm của cái bóng nó lớn lên để nó phát sáng chỗ khu vực đấy nha. Hiểu cái này chưa đã? Alo. Dạ hiểu theo. Rồi, như này nhá. Còn cách thứ hai là các bạn sẽ phải chuột phải thẳng trực tiếp vào cái bút đó và thực hiện thao tác là lấy cái đối tượng sắc độ dưới và tác động lên đối tượng trên. Thì có phải là cầm ngay không? Nó sẽ là phần này, nó sẽ ăn vào phần chữ này. Có nhìn thấy phần ăn vào phần chữ chưa? Chúng ta giữ cái phím man và chúng ta tách vào đây. Thì chữ của chúng ta nó sẽ lan tỏa như này để nó ăn và nó nhìn xuyên cô gái. Đây là một đối tượng của chúng ta, và cái này chúng ta được truyền nhân bản hàm 2 Ctrl G lần thứ hai nha. Tôi có hai lớp chữ, và chữ trên thì tôi sẽ chuột phải blending option. Và tôi cũng tương tự như vậy, tôi lại không dùng một cái thao tác cho các bạn, đó là cái thao tác này mà tôi sẽ giữ về nguyên bản. Với cái nguyên bản như này thì các bạn sẽ phải sử dụng cho tôi một cái chữ trong suốt, thì các bạn có thể chọn vào Gradient Overlay đây. Chữ này của các bạn thì chọn vào vị trí là chúng ta chuyển từ một màu, nên là tôi chọn vào Basic trước. Sau khi tôi chọn vào Basic xong thì tôi sẽ chọn vào cái màu này là màu đậm. Sau đó thì tôi sẽ chuyển sang một cái màu cũng tương tự như vậy, tôi sẽ chọn là một cái màu này, và màu này với này thì tôi sẽ chọn đậm hơn. Và chúng ta có thể đảo chiều lại cái vị trí nó, bởi vì là nó đang là 90 thì bạn có thể làm 180 như này để nó và chúng ta có thể chọn về 0 như này để nó từ dưới lên trên, là từ trên xuống dưới tùy theo cái tính chất của các bạn. Đấy, còn các bạn chọn 90 thì nó sẽ trên đậm dưới sáng, được chưa? Và sau khi chọn xong này thì các bạn nhớ cho tôi ở đây nó có thuộc tính là một là chọn như này, thì chúng ta có thể áp dụng hai cái giá trị như sau là cái bóng này của chúng ta xong rồi, chúng ta sẽ chọn cái pin này thì chúng ta kéo đây. Thì lúc này sau khi kéo xong đây này thì nó vẫn xuất hiện cho các bạn nhìn này. Đây là chữ của chúng ta này, chúng ta kéo đây.
Nó có hai lớp nhé, lớp 1 và lớp 2. Lớp 1 thì chúng ta sẽ dưới nhé. Còn lớp 2 của chúng ta thì chúng ta có thể chuột phải blending option, thì cái này cũng có thể là chọn một cái style. Và cái biểu tượng khối này của tôi thì nó có một cái chữ Chrome. Trong phần chữ này thì các bạn có thể tích vào đây cho tôi, phát triển chữ nó sẽ trở thành chữ Chrome như thế này. Và những cái mà khi mà tích vào chữ Chrome rồi thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây chữ Chrome của chúng ta di qua này. Và nhìn chưa, ở đây này nó có rất nhiều loại khối chữ Chrome đấy. Alo, các bạn có nhìn thấy chữ Chrome này của tôi không ạ? Dạ thấy. Và cái nào khi tôi tích vào thì dấu tích như này thì có nghĩa là nó làm lên từ cái khối đó, thì các bạn có thể bỏ cái bóng đi này, nhìn thấy bỏ cái bóng chưa? Hoặc là bạn để cái bóng này thì nhưng mà cái bóng của chúng ta sẽ cho nó mờ đi, cho nó rõ lên. Ví dụ size nó mờ thôi. Và cái bóng này tôi sẽ cho nó mờ như này. Đó. Và tiếp theo BVN là cái giá trị về độ cao của cái khối đó, thì đây tích vào đây. Thì cái này là phần size là độ cao của khối, tôi sẽ kéo xuống một tí như này. Và cái màu thì tôi sẽ dùng cái phương pháp như sau, tôi không chọn màu đen nữa mà tôi sẽ chọn một cái màu vẫn là màu tím đậm. Và tôi sẽ chọn cho nó màu tím như này, đấy, đậm hơn. Màu này của tôi thì tôi chọn màu trắng. Và cái này no mờ thì tôi sẽ đẩy lên đây để cho nó rõ hơn, để cho các bạn nhìn. Đó. Và tất cả tiêu chí này xong rồi thì tôi ấn ok thôi. Nhưng cái này nó có cái hay là sau khi tôi chọn xong thì tôi giảm cái pin này đi thì nó sẽ làm sao trong suốt cái hình đấy. Các bạn có nhìn thấy chữ này của tôi có khối chưa? Alo? Dạ thấy. Nhìn thấy chưa? Và khi mà chúng ta chọn chữ này xong thì cái vị trí của chúng ta là ví dụ cái biểu tượng cái cành lá này thì chúng ta có thể đẩy lên trên một tí nữa được không, để nó trở thành cái hình của chúng ta đừng bị mất chẳng hạn. Rồi sau đó thì chúng ta chọn cái chấm này của chúng ta này, nhìn chấm chưa? Thì cái chấm này của chúng ta này nó sẽ phải tiết chế lại bằng cách tôi tạo ra mặt nạ. Những cái nào mà tôi dìm đi thì tôi sẽ dùng bút bê, tôi chỉ vào đây. Tôi chọn giá trị là trầm đi, cái này trầm đi một tí để nó sẽ phát triển cái lá cây. Được chưa? Ok, và tiếp theo nữa này, sau khi mà các bạn đã có được cái vị trí này xong thì bạn đã có được cái hình rồi. Được chưa? Đó. Rồi, tiếp theo nữa là gì ạ? Đối tượng này của chúng ta có thể đưa vào trong hay đưa ra ngoài đấy. Thì ví dụ nếu mà lệch bố cục thì các bạn có thể kéo vào trong. Cũng có thể là đặt vào đây hoặc là thấp xuống đây một tí. Đấy, còn nếu không thì bạn có thể để nguyên vị trí đấy và bạn có thể làm căn trái căn phải tùy theo tính chất của các bạn. Và lúc này cái phần này của các bạn thì các bạn có thể chọn lựa cho tôi một vị trí như sau. Lúc này chúng ta sẽ vẽ một cái dùng cái bút, và cái bút này thì các bạn sẽ chọn cho tôi là một cái đường chuyển động. Các bạn có thể chọn vào bút B và tạo ra một cái tách biệt. Ví dụ tôi vẽ một cái đường cong như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn là đây đường cong được. Và sau khi chọn đường cong xong thì bạn lập ra một layer mới giúp tôi. Vậy tôi chọn một cái bút Y ngắn và tôi chọn thẳng trực tiếp từ cái vị trí này. Tôi đổ màu. Sau khi đổ màu xong tôi sẽ lập lên xuống dưới tất cả và cho lên trên từng lớp một. Thì đây là cái hình của tôi. Và sau khi tôi chọn xong cái này thì tôi sẽ làm ra một cái biểu tượng mặt nạ và dùng gradient đen trắng và kéo từ trên xuống dưới. Trong trường hợp mà khi tôi kéo từ trên xuống dưới này để tạo ra cái tín hiệu giữa 1 và 2 thì bạn có thể chọn là bút B thêm và chúng ta tô dần những cái chỗ này biến mất đi. Bởi vì thực ra là đây tôi sẽ tạo ra cái phần hình bên trong thôi. Đấy, cái chỗ này thì tôi cũng chọn nó mất đi để cho nó chỉ màn hình chỗ này nó mờ dần đi. Để tạo ra một cái tính chất là nó vẫn có cái hình của chúng ta. Và tiếp theo nữa là cái nội dung của chúng ta thì bây giờ chúng ta có một cái bút nữa. Thì các bạn nhìn này, cách tạo bút loại mới này. Cái bút này thì các bạn sẽ vẽ cho tôi một cái đường pen. Đây nha, các bạn sẽ chọn cho tôi một cái đường pen. Và cái pen này thì các bạn có thể chọn là path hoặc là chọn là shape, tùy các bạn nhỉ. Và cái bút này thì chúng ta sẽ chọn cho nó một cái màu tên là cam. Bạn vẽ vào đây cho tôi. Những cái đường uốn lượn này rất là quan trọng. Và sau khi chọn xong thì bạn có thể chọn vào ấn vào shape để nó trở thành cái màu. Và cái này thì các bạn nhớ cho tôi là sau khi chọn vào màu xong thì nó sẽ làm sao? Nó có cái màu này thì tôi sẽ để về trạng thái là mất màu. Tôi chỉ để cái thuộc tính là cái nét này của tôi là màu cam thôi. Ok, và cái độ này thì tôi sẽ cho nó nhỏ thôi. Và nếu mình nhìn thấy cái này của tôi chi nhỉ?
Dạ thấy. Rồi, sau khi làm xong thì pen của chúng ta này chọn vào đây thì tôi sẽ tắt cái này đi. Tôi sẽ dùng cái công cụ M và tôi quét qua cái vị trí của cái đường nét của tôi chính là màu cam. Tôi ấn vào Ctrl C. Sau đó thì tôi chọn vào Edit và tôi sẽ biến nó thành bút. Thì các bạn có nhìn cái bút tôi nhá. Alo? Dạ thấy. Rồi. Sau khi chọn xong thì cái này cũng không cần nữa bởi vì tôi đã tạo bút xong rồi. Bây giờ thì bút B của chúng ta đây. Chính chưa? Và tất nhiên là X thì màu trắng thì tôi sẽ lập ra một layer mới trên cùng để cho các bạn dễ nhìn hơn và tôi vẽ ra như này. Có nhìn thấy cái đường chuyển động này của tôi không ạ? Alo? Dạ thấy này. Rồi, cái này của các bạn sẽ là một cái màu tên là màu trắng. Và trước khi tôi chọn màu trắng xong thì tôi sẽ thu nhỏ đầu bút xuống tôi vẽ như. Đấy. Hoặc là các bạn có thể vẽ như này. Các bạn có thể vẽ như này. Các bạn có hiểu cái đoạn này của tôi chưa nhỉ? Alo. Dạ hiểu nè. Rồi cái này trước khi làm thì bạn ấn vào F5 giúp tôi và lúc này chúng ta thực hiện một thao tác là cái spacing này chúng ta giãn gần lại với nhau. Và chúng ta vẽ như này thì nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều. Nó giống như giải lụa này. Các bạn có nhìn này của tôi chưa? Rồi tiếp theo là các bạn sẽ tăng cái này lên 100 và cái này thì tôi sẽ giảm độ đi thì tôi vẽ nha. Đó, vậy thì chúng ta có thể vẽ như này. Đó, vậy thì chúng ta vẽ làm sao để cho nó đẹp được không ạ? Đấy. Các bạn hiểu cái này của tôi chưa? Alo. Dạ hiểu. Vậy thì trong phần này của chúng ta nó có một cái Shape Dynamic và Shape Dynamic thì ở đây nó có một cái độ xoay. Thì trong phần này nếu mà tôi ấn vào đây, tôi chọn vào Dimension như này thì nếu tôi vẽ từ trên xuống dưới như này được không ạ? Đấy, để có thể ôm cua theo cô gái, mặt cô gái như này được không ạ? Đấy, ví dụ như thế. Còn nếu không thì các bạn sẽ để nguyên cho tôi trạng thái này nha. Và chúng ta sẽ phải thử một cái trạng thái như sau, Ctrl Z lại. Đây ạ. Trước khi làm thì các bạn dùng pen cho tôi và cho bút chạy theo hướng dẫn là tuyệt vời nhất, nên là bạn sẽ tích vào đây cho tôi 1 điểm và tích vào đây cho tôi 1 điểm và tích vào đây cho tôi 1 điểm. Nhớ là cái đường path của các bạn là dạng path như này, tích vào đây, tích vào đây, tích vào đây. Và chúng ta sẽ ôm cua như này, bẻ cong. Rồi sau đó thì chúng ta sẽ cầm và chúng ta bẻ cong cái này ra. Chúng ta sẽ đẩy cái này lên trên đây, kéo này xuống dưới đây một tí. Ok, cả lớp mình nhìn thấy đoạn này của tôi chưa nhỉ? Alo. Dạ thấy. Rồi. Có nghĩa là chúng ta sẽ tạo ra những cái đầu bút nó có bút hoa, bút lá, bút chấm tròn. Sau đó việc còn lại của các bạn là sau khi đã làm xong thì bạn đã lập ra một layer mới. Và bây giờ thì pen của chúng ta thì chuột phải chọn vào biểu tượng như sau, chuột phải vào cái pen đó, người ta sẽ có một cái lệnh là stroke path. Stroke path xong thì bạn sẽ chọn cái đầu bút của các bạn lên, bạn sổ xuống thì cái bút của bạn chính là cái này. Và tất nhiên sau ấn OK thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ thử cho các bạn xem này. Đây cái bút chạy theo hướng dẫn này. Các bạn có nhìn thấy cái bút này chạy theo hướng dẫn chưa? Alo. Dạ thấy. Nhưng tôi muốn rằng cái bút của tôi nó phải là trạng thái hai đầu to hết thì sao? Thì chúng ta ấn vào F5 nhớ nhá. Tại vì khi mà các bạn ấn bút B như này này mà cái biểu tượng này tích thì có nghĩa là cái đầu nó sẽ nhỏ lại. Bạn tích vào đây thì các bạn sẽ chọn là pen này. Chọn vào chuột phải, chọn là stroke path này nhé. Thì lúc này các bạn ấn OK phát hiện tượng khác cái đường path của bạn sẽ chạy như này. Alo. Cả nhà mình nhìn thấy cái đoạn này chưa nhỉ? Dạ thấy. Đó. Và tất nhiên là trong quy trình khi mà vẽ như này xong, các bạn nhớ nhé, các bạn có thể vẽ thêm nhiều cái kiểu của các bạn. Ví dụ như bạn vẽ vào đây và tôi sẽ muốn là cái này nó uốn lên tận đây và cái này tôi muốn uốn lên tận đây chẳng hạn. Tôi muốn uốn sát vào cái mặt cô gái. Tôi sẽ chọn vào đây chẳng hạn như này. Rồi cái này tôi sẽ lui xuống như này, từ chợ. Và lúc này tôi ấn vào B và Enter thì nó cũng chạy theo. Các bạn nhìn thấy B và Enter chạy theo chưa? Alo. Dạ thấy nè. Rồi sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này xong thì bạn ấn vào Ctrl Enter giúp tôi và Ctrl D thì tự khắc nó cũng rất lạnh như thế này. Và cái này thì cho xuống dưới tất cả và tất nhiên cho lên từng cái một. Thì nó lên trên cô gái rồi lên trên cái này một tí nữa nó sẽ được cái này. Rồi xuống dưới này.
Rồi sau khi đã có cái này xong thì các bạn nhìn này, cái hình này của tôi chọn vào giá trị overlay thử xem là màu nó sẽ được không. Đấy, cái màu nó sẽ được như này. Và trong quá trình khi mà tôi đã chọn vào màu xong như này thì tôi sẽ sử dụng một vài cái tiêu chí cho các bạn, là có những chỗ này tôi sẽ phải dùng qua mặt nạ. Và có những chỗ thì tôi sẽ phải làm sao B lúc này thì không nhất thiết phải chọn cái B kia nữa, mà tôi sẽ chọn một cái B đầu thường. Ok, và lúc này thì tôi sẽ chọn một cái hình tròn và tôi tô thôi. Ví dụ có những chỗ thì chỗ này tôi cần là tô nó mảnh hơn, mềm hơn thì tôi sẽ tô vào đây X, tôi sẽ tô dần. Rồi xuống đây thì các bạn sẽ nhìn thấy là đoạn này tôi sẽ cho nó mờ đi chẳng hạn, được chưa? Đó. Rồi sau khi đã lựa chọn xong được cái biểu tượng này, chúng ta quay trở lại với chữ đây là chữ trong suốt. Còn chữ dưới của các bạn thì sao? Chữ dưới của chúng ta là cái này, nhìn chưa? Và chúng ta có thể chuột phải thẳng trực tiếp cái chữ này của chúng ta, sẽ nhân bản là một lớp Ctrl G và hòa trộn làm sáng ảnh chẳng hạn như này thì xem. Đó. Nếu mà trong trường hợp mà hòa trộn không làm sáng ảnh được thì buộc là các bạn sẽ phải làm cho tôi một thao tác như sau. Đó là gì? Bạn sẽ chọn thay màu cho đối tượng. Ví dụ chữ của chúng ta là một cái màu như thế này. Chuột phải chọn vào biểu tượng chữ dưới đây. T. Chúng ta đang chọn màu hồng thì chúng ta có thể chọn màu sáng được không? Sau khi chọn màu sáng xong thì tôi sẽ chuột phải chọn vào chính cái thằng phía trên, đèo vào vị trí cũ. Được chưa? Còn nếu mà các bạn sẽ chuột phải chọn vào đây, tôi sẽ chọn vào T và tôi chọn một cái màu hồng sáng hơn. Và cái này thì tôi sẽ dùng V và tôi chuột phải chọn vào đây. Đấy, các bạn để cho nó bớt cái độ đậm đi để cho nó dễ được hơn. Thì trong trường hợp này cái màu mà cái chữ của chúng ta nó quá ganh thì các bạn có thể chỉnh lại bằng chuột phải blending option và cũng nên thử một vài cái tiêu chí. Ví dụ trong phần này là bóng ở bên trong của chúng ta nó chính là cái này, thì cái bóng này của chúng ta đang là opacity 100% thì tôi sẽ kéo xuống để giảm nhẹ nó đi. Nhìn sao nhìn cho nó hài hòa là được. Được chưa? Rồi tiếp theo, lúc này thì nó sẽ có rất là nhiều những cái kiểu cho các bạn. Ví dụ như chỗ này của chúng ta có cần xử lý không? Chuột phải chọn vào biểu tượng layer 10, layer 9 đây, tạo ra một cái mặt nạ đây rồi. B, tôi sẽ tô dần phần này xuống dưới là X này. Tôi sẽ kéo ra, có phải ôi nhầm, chuột phải 11, chuột phải chọn vào 19, chuột phải chọn vào 21 đây. Đây mới là đúng B. Và tất nhiên là chúng ta sẽ tô dần những cái vị trí, là ví dụ như chỗ này thì chúng ta sẽ tô dần chỗ này lên cho nó mềm hơn, được không ạ? Nhá, để cho nó, và đôi lúc là cái chỗ này tôi sẽ mất đi để nó phần phía sau của cái này sao, được chưa? Và chỉnh mục tiêu cuối cùng cũng chỉ để ra cái phần chính phủ của chúng ta nó sẽ tốt hơn thôi nha. Rồi sau khi đã làm xong thì ở đây chúng ta sẽ có địa chỉ điện thoại, email để các bạn có thể đặt cho tôi vị trí một cái text. Và text này thì các bạn sẽ bỏ đi và chúng ta sẽ dùng text nha. T. Rác là một cái vùng. Chúng ta sẽ có một cái dòng địa chỉ điện thoại, email. Và T của chúng ta thì chúng ta nhớ là chúng ta sẽ chọn một cái màu nó sáng là cái chắc chắn rồi. Thứ hai là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái phông chữ nó dễ đọc. Roboto. Ok, chúng ta có thể chọn thẳng trực tiếp địa chỉ này. Rồi sau khi chọn xong thì bạn có thể ấn vào Ctrl T để chúng ta phóng to đây để nó phù hợp này. Chúng ta sẽ đánh lại vị trí của chúng ta. Chúng ta có thể cách ra và có thể dùng dấu ngạch ngang, chúng ta sẽ có điện thoại.
Ok, chúng ta sẽ ghi 2 chấm. Ok, và chúng ta sẽ ghi một cái biểu tượng về một cái email. Có nghĩa là cái nội dung này, nội dung các bạn sẽ tự lấy nội dung content thật và chúng ta đưa vào a.g.com. Ok, và sau khi đã chọn xong thì cái vị trí này cũng chúng ta sẽ đặt ở phần phía dưới. Nhìn chưa? Trong cái phần phía dưới này, nếu mà cái phần sáng này của chúng ta nó bị quá rõ thì các bạn nhớ cho tôi hãy chọn cho nó một cái màu nó phù hợp. Chúng ta sẽ chọn nó trầm xuống, không nhất thiết là nó phải quá là bật lên đâu ạ. Và những cái lúc mà như thế này thì các bạn sẽ phải ngồi xem là cái phần này chúng ta có cần phải dùng không, hay là chúng ta sẽ phải giảm độ đi là có 30% như này có được không. Chúng ta chọn vào 40% được không? Ok, và chỗ này thì lại hơi tiết chế lại một tí nữa, là chỗ này chuột phải chọn vào số 6. Cái này xuống nhảy được hay là xuống 5 được không, và xuống 4 được không, và chúng ta phải ngồi, chúng ta phải chỉnh lại phần chính phụ. Được chưa? Và tiếp theo là cái hình này của các bạn này, nhìn chưa? Chúng ta sẽ đẩy xuống một tí nữa. Và cái phần đầu ná này tôi sẽ làm sao tôi chọn vào bút B, và tôi sẽ làm sao tôi vuốt cho nó nhẹ chìm vào nền. Đó. Rồi tiếp theo nữa thì khi mà dùng những cái đường chấm này nó quá là phức tạp thì các bạn có thể tách ra và chúng ta sẽ tiết chế lại. Ví dụ chúng ta bỏ cái này đi và dùng bút bên lại, và chúng ta sẽ chọn một cái biểu tượng hình cứng và thu nhỏ lại. Đầu bút thì như các bạn biết rồi là chúng ta sẽ chọn từ đây đến đây, và chúng ta sẽ chọn F5 và chúng ta tiết chế lại, bởi vì khi mà chúng ta làm đầu tiên thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ gặp rất nhiều vấn đề là chúng ta cứ rải rác thôi thì nó sẽ chưa chắc là đẹp. To nhỏ này chúng ta sẽ chọn vào bay lên trên bay xuống dưới này, chúng ta chọn vào transfer này là độ xa gần này. Đó, thì lúc này bạn tích vào đây cho tôi, ví dụ vẽ này, cái này thì tôi sẽ cho nó bay lên trên bay xuống dưới nhiều hơn. Vậy tôi thu nhỏ nó bút lại, tôi vẽ vào đây. Đây là những cái phần tôi trang trí, để tôi sẽ trang trí chính phủ chứ không phải tôi có rắc bừa vào nha. Các bạn nhìn chưa? Đầu tiên tôi thấy chỗ này cũng khá là đẹp rồi. Bắt đầu tôi sẽ tăng đầu bút này, bắt đầu tôi vẽ một vài cái chấm to hơn. Sau đó tôi vẽ một cái vài chấm to hơn đằng xa. Được chưa? Các bạn hiểu cái đoạn này của tôi nhé. Ok, to nữa thì bắt đầu các bạn sẽ chấm vào đây. Những cái đường chấm của chúng ta nó sẽ phải, và lúc này chúng ta sẽ tăng giá trị 100 trăm. Sau đó hút lại và chấm từng cái một. Đôi lúc là khi chấm từng cái một nó cũng sẽ có giá trị. Ok, các bạn hiểu cái này chưa nhỉ? Dạ hiểu rồi. Thu nhỏ đầu bút lại và chúng ta có thể rắc này. Đấy, những cái đường này thì nó sẽ rất là duyên dáng cho các bạn này, khi bạn thu nhỏ là đầu bút và chúng ta sẽ rắc vào đây. Nó sẽ ra chính phủ cho các bạn. Đấy, được chưa? Rồi sau đó thì các bạn sẽ chuột phải thẳng trực tiếp cái này và chúng ta cho ấn số 5, thì bây giờ số 6, số 7, số 8. Thì bây giờ cái này nó có giá trị bởi vì lúc này chúng ta không phải chấm lung tung nữa nha. Rồi tiếp theo cái này của các bạn nhé. Các bạn tại vì do cái đầu bút của chúng ta nó là mặt nạ nên là mình có thể ấn vào đây và B của chúng ta để x này, chúng ta sẽ thu nhỏ và chúng ta sẽ gạch từng cái một. Ví dụ như là chúng ta sẽ thu nhỏ và chúng ta chọn một cái bút tròn và chúng ta vẽ vào đây này, đúng chưa? Thì tôi sẽ vẽ dần dần cho nó lên dần những cái này đi. Tôi tích vào đây, chỗ này nó rõ này, chỗ này là rõ là nhụy này, được chưa? Đó, chọn vào đây. Đấy. Rồi những cái bên này cũng tương tự như vậy, tôi chuột phải tôi chọn vào đây. Cái này cũng mặt nạ và các bạn sẽ chọn vào bút B cho tôi, và cái này tôi tích vào đây này, nhụy nó sẽ rõ hơn này, tôi sẽ tích vào đây, chỉ phần nhụy nó rõ hơn. Rồi sau khi đã làm xong thì chúng ta có thể thêm một vài cái ánh sáng nữa để cho xem là nó có đẹp hơn không, thì các bạn ấn vào Ctrl giúp tôi. Cái này thì các bạn đã tìm thấy ở trong cái phần thư viện ảnh, và chúng ta sẽ chọn vào phần background và trong phần texture. Và trong phần texture thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái bút của chúng ta nó sẽ có những cái mà như thế này, và chúng ta có thể sử dụng lại. Ctrl A chọn hết, Ctrl C, và sau đó thì sang bên này thì Ctrl V. Đối tượng thì các bạn nhớ cho tôi là chọn làm sáng ảnh, thì biểu tượng này cho vào Ctrl Shift U trở về đen trắng, và cho lên trên là cho xuống dưới tất cả và cho lên trên từng lớp một.
Ví dụ trong trường hợp này nó lên trên cái ảnh thì nó sẽ ở dưới bông hoa. Đây tôi sẽ cho nó lên trên bông hoa, và cái này thì các bạn nhớ cho tôi là V và chúng ta sẽ kéo xuống đây. Đấy, cái biểu tượng sáng này như này chúng ta sẽ đưa vào đây, chúng ta sẽ đặt vào đây, đặt vào đây. Rồi sau khi đã làm xong thì chúng ta ấn vào Ctrl T và vẽ cong nó, và tất nhiên là warp rồi. Cái này thì các bạn sẽ chọn cho tôi là vòng lên trên hay vòng xuống dưới, thì các bạn sẽ cầm vòng xuống dưới cho tôi, thu nhỏ lại, cầm cả cái này kéo xuống dưới nha. Đấy, về nhà thì các bạn sẽ ngồi các bạn thiết kế để chúng ta có thể làm, bởi vì là thực ra là một bản chất của một cái thiết kế thì nó sẽ cũng khá là mất nhiều thời gian và nó phải ngồi chỉnh từng tí một. Ctrl T chính phủ. Thì hôm nay tôi cũng sẽ nhắc nhận cho các bạn về cái cách chỉnh nhé. Các bạn nhìn tôi giữ shift tôi kéo ở đây và tôi sẽ có một cái đường cong vệt sáng của tôi như thế này. Mục tiêu của tôi có thể như thế này. Giữ phím Ctrl và tôi bẻ góc vào đây. Đấy các bạn nhìn nhá, những cái tia sáng rồi những cái gì đấy của các bạn ấy thì cũng nó sẽ đem lại cho các bạn những cái biểu tượng ấn tượng, còn nếu không thì bạn có thể bỏ qua. Rồi sau khi đã làm xong được cái chân dung của đối tượng rồi thì bây giờ tôi sẽ dạy cho các bạn một cái cách nhấn nhá cho thiết kế nhá. Nào các bạn nhìn này, để muốn nhấn nhá cho thiết kế đậm nhạt trên một cái phiên bản thiết kế thì chúng ta sẽ làm một cách nào? Bước 1, cái chữ này thì tôi sẽ tạm thời là tôi sẽ tắt mắt đi. Và chữ này của tôi thì tôi sẽ chọn cả hai phương thức là tôi sẽ ấn vào Ctrl J. Và sau khi Ctrl J xong thì tôi sẽ dùng cái hòa trộn là làm sáng ảnh, có được không? Đây các bạn có nhìn thấy sáng chưa? Và thậm chí là các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu sáng trưng lên. Ok. Làm sáng rồi. Và sau khi làm sáng xong thì bạn có thể làm sao? Bạn bật cái biểu tượng ở phần phía dưới là nó đậm hơn. Phía trên này thì chúng ta có thể tạo ra một cái mặt nạ và dùng bút B để tô vị trí nó đi. Đấy, để các bạn có thể nhấn nhá cái thiết kế của các bạn là đây. Chúng ta sẽ tạo ra một cái mũ chữ nha. Đấy, chúng ta có thể thu nhỏ này, thu nhỏ này, thu nhỏ này. Sau đó tất nhiên là sẽ bật cái này lên để nó sẽ làm sao nó có khối cảm giác ở phía trên là sáng và dưới là tối. Đấy các bạn sẽ nhìn thấy. Rồi. Bước số 2 nữa là các bạn sẽ phủ lên cho tôi một cái lớp màu ở phần phía trên cùng. Nhớ nha, để nhấn nhá là phủ này. Bước 1 là phủ lớp màu này. Và màu này thì của các bạn thì bạn hãy chọn cho tôi một cái giá trị là phần B, chúng ta chọn vào 50. B nhá. Nhìn chưa? Trung hòa đấy. Chúng ta sẽ chọn 50, đây là ghi 5%, chúng ta ok và đổ màu ra. Sau khi đổ màu xong thì bạn hãy dùng cho tôi một cái hòa trộn trên phiên bản đó là về Shotline hoặc Overlay. Đấy, nhìn chưa? Rồi, sau khi đã chọn xong thì bây giờ các bạn sẽ phóng to cho tôi. Và lúc này chúng ta thực hiện một thao tác là làm đây. Cái màu này nó khá là tím này, những cái đối tượng này đây dùng trên phiên bản là không có màu gì đúng không? Các bạn có nhìn thấy cái này không có màu gì không ạ? Alo. Dạ thấy. Vậy thì lúc này các bạn sẽ chọn cho tôi một cái thuộc tính như sau là mặt nạ của chúng ta nó có một cái thuộc tính là bút, nó sẽ có một cái dock và burn. Burn thì làm sáng ảnh và cái dock này thì nó sẽ làm cho tối ảnh nha. Đây. Chúng ta sẽ có dock và burn, đây là sáng đấy. Thì bạn muốn nhấn sáng chỗ nào thì bạn sẽ tích vào cho tôi chỗ đấy. Ví dụ bạn tích vào đây 100% thì tôi sẽ chọn vào đây, tôi tích vào đây trên cái nền tảng. Đấy các bạn có nhìn thấy sáng chưa? Alo. Dạ thấy. Ok, vậy thì lúc này tôi sẽ thu nhỏ lại, tôi muốn đẩy sáng chỗ này tôi sẽ tích vào đây, tôi tích vào đây. Và tất nhiên là trong quá trình khi tích thì bạn có thể phóng to và tích cho tôi, tích của chỗ này nó sáng này, không chậm. Ok, ngoài ra thì chỗ này tôi sẽ làm sáng cái bông hoa lên để tôi nhấn mạnh cái vị trí là của cái chữ của các bạn thì tôi sẽ chọn đây để chọn. Rồi, ngược lại thì tôi sẽ có một cái lệnh nữa là tôi sẽ chọn vào đây và nó sẽ có một cái burn là làm tối thì tôi sẽ phóng to cái đầu bút rồi tôi tích vào đây. Đấy, các bạn có nhìn thấy chỗ này của tôi nó tối chưa? Nhìn chưa? Dạ thấy. Dạ Đó, và lúc này chúng ta sẽ nhấn nhá sáng tối cho một cái thiết kế của chúng ta nó có chiều sâu hơn. Chỗ này tôi muốn tối xuống 1-2 độ nữa, tôi sẽ kéo ở đây. Đó, chỗ này tôi sẽ kéo ở đây. Đó, các bạn nhìn chưa? Và lúc này chúng ta sẽ xem trước sau này, trước sau này. Hiểu cái này chưa nhỉ?
Và tất nhiên là trong quy trình khi làm thì các bạn có thể được quyền là chọn lựa cho nó, ví dụ có thể chọn overlay là màu tươi thì có thể chọn shortline thì màu nó vừa thôi. Và sau khi tôi chọn xong thì bắt đầu tôi lại ngồi tôi phải chỉnh lại cái biểu tượng là số 23 là 21 này. Cái này của tôi thì thường thường nó sẽ có mặt nạ rồi, và chỗ này nó đang hơi vô duyên chỗ này thì tôi dùng bút B và tôi tô mất cái chỗ này đi. Đấy, được chưa? Và tiếp theo là tôi sẽ phóng to này lên để làm sao tôi sẽ thu nhỏ xuống một tí nữa và tôi sẽ cho nó mờ chỗ này lên một tí nữa. Đó, các bạn nhìn này chưa? Ok, và sau khi đã làm xong thì tôi đã làm xong một cái poster cho các bạn với cái tiêu chí này. Và tất nhiên là với cái này thì các bạn sẽ ngồi, các bạn có thể chỉnh vào số của các bạn. Ví dụ chuột phải chúng ta chọn vào biểu tượng số 1 này, anh nhìn thấy không? Và cái biểu tượng số 1 này thì chúng ta sẽ chọn vào vị trí của cái này là số 1. Và chúng ta có thể chuột phải blending option. Đấy, và có thể chỉnh lại nhá. Ok, cả lớp mình nhìn lại chứ nhỉ? Dạ thấy. Và chúng ta sẽ xem ép lại để xem những cái thành quả của chúng ta đây ạ. Đây là một cái phiên bản của chúng ta, nó có thể làm ra một cái phiên bản cho cái sữa tắm. Và chúng ta có thể có mùi hương, và tất nhiên là cái chữ, cái này nó có thể áp dụng cho những cái tờ rơi theo kiểu cự ly của chúng ta là nhìn không xa. Thì chúng ta có thể áp dụng như này. Các bạn nhớ nhá. Và đưa lên những cái phiên bản trên online thì người ta cũng vẫn có thể nhìn được. Alo. Alo. Dạ. Và tất nhiên là về nhà thì những cái dòng này thì các bạn sẽ làm về sữa tắm rồi dầu gội đầu rồi các thứ thì bạn sẽ làm theo hình thức này. Và hôm nay thì chúng ta có mấy cái loại bút mà các bạn sẽ phải để ý rằng là chúng ta có bút lá. Thứ hai chúng ta có bút chấm. Tiếp theo là chúng ta sẽ có bút hoa. Chúng ta sẽ có bút giải nụa. Có nhìn thấy cái giải nụa không ạ? Dạ thấy. Ok. Và tất nhiên là về nhà của các bạn thì các bạn sẽ phải làm một cái bài tương tự như thế này nhá. Chúng ta xếp S lại. Ok, và chúng ta sẽ xếp lại. Ok. Các bạn hiểu cái này chứ nhỉ? Dạ hiểu rồi. Ok, về nhà thì các bạn sẽ làm, tôi sẽ gửi tư liệu này cho các bạn. Và sau đó thì các bạn sẽ làm một cái phiên bản cho tôi về cái này. Sau đó thì các bạn sẽ tự tư duy và làm thêm những phiên bản khác. Và như tôi đã chia sẻ cho các bạn là khi làm thì chắc chắn là chúng ta vẫn phải làm sao ngồi phải cân đong đo đếm và chỉnh được tí một, chứ không phải là một phát chúng ta quất xong ngay. Các bạn hiểu cái này chưa? Alo. Dạ hiểu rồi thầy. Ok, và chúng ta có thể đổi vị trí của những cái mà chúng ta mong muốn, là có thể để dầu đầu sang bên tay trái cũng được nhá. Các bạn để cho nó cân bố cục. Được không ạ? Dạ được. Ok, và chúng ta có thể ấn vào biểu tượng là stop nhá. Rồi xong chưa? Đó. Và chúng ta sẽ xem lại cái thành quả của chúng ta sẽ là nó sẽ ra sao. Ok. Rồi, có bạn nào có ý kiến gì không nhỉ? Có câu hỏi nào cho mình để mình hỗ trợ cho các bạn nào? Cả nhà mình lưu ý là sau khi mà xong cái phần này xong thì các bạn sẽ đi vào cái phần đó là ôn luyện. Và tất nhiên là trong quy trình khi ôn luyện thì các bạn sẽ gửi bài trực tiếp cho mình để mình góp ý cho các bạn nha. Alo. Ok thầy. Rồi, nếu không có ý kiến nữa thì mình sẽ tắt và mình sẽ render cho các bạn và gửi lại cho các bạn bài này. Hôm nay máy của chúng ta nó bị đầy nhiều quá nhá. Dạ.